Vì Phi Gia Cha bộc lộ khía cạnh là chính mình vào một số thời điểm, nên chuyện ân ái của họ là một trong những điều mà Jun không thể quên được. Bất kể nó xảy ra vì lý do gì, nhưng trong suốt quá trình cho đến khi đạt cực khoái, cứ như thể chị đã được ôm ấp người vợ đáng yêu trong ký ức. Đó là niềm hạnh phúc ngắn ngủi trước khi quay trở lại thế giới thực đầy cay đắng. Uống rượu à? Giọng nói ngọt ngào quen thuộc khiến người mơ màng giật mình. Người vừa mới rót chất lỏng máu hổ phách vào ly liền quay sang nhìn người mới đến và mỉm cười ngay lập tức. Đối phương khựng lại trong giây lát, nhưng chỉ có vậy, khựng lại rồi giữ vẻ mặt lạnh lùng, thậm chí không đáp lại bằng một nụ cười. Cô tiểu thư luôn như thế, chưa bao giờ cười với chị khi chỉ có hai người. Sao hôm nay về muộn vậy? Chị nhắn tin nóng nín cũng không trả lời. Tin nhắn chị gửi đi không được mở đọc. Gọi điện thì sợ bị quát mắng với giọng khó chịu. Kể từ khi đòi ly hôn, Jun không dám làm gì theo ý mình, vì dường như mọi hành động đều trừng tai, gài mắt và làm phật ý người kia. Có chút việc gấp cần phải giải quyết nên về muộn. Cô nói dối với giọng bình thản rất khéo léo. Trong khi sự thật là cô rời văn phòng đi nói chuyện với bạn bè từ chiều, sau đó đi dạo suy nghĩ vẩn vơ. Cô để thời gian trôi qua trong sự hối hận, tiếc nuối và khao khát về quá khứ tươi đẹp của bản thân với người đang ở trước mặt. Không hề có việc cấp nào cần giải quyết cả. Chị hiểu rồi, chị chỉ lo lắng thôi. Ánh mắt ân cần nhìn cô, giọng nói yếu ớt thốt ra. Cô nữ luật sư giỏi giang trông mệt mỏi hơn mọi ngày. Quần áo mặc trên người cũng lộn thuộm, tà áo sơ mi màu xanh nhạt tuột ra khỏi quần đen, tay áo sán lên đến khuỷu tay, tóc dài được búi sơ sài, ống quần sán lên đến đầu gối, chân thả trong nước hồ bơi. Nhìn chung, Jun trông lấm lem, nhưng không thể phủ nhận rằng khuôn mặt vẫn xinh đẹp như cũ. Tôi không kiểm tra điện thoại, lần sau nếu tôi không trả lời thì gọi điện đi. Có thể gọi điện được sao? Ánh mắt sáng rực của người hỏi khiến Phi Gia Cha sững sờ. Vừa rồi, cô chị xinh đẹp dường như rõ ràng là rất vui mừng. Làm sao mà họ lại rơi vào tình cảnh này, chỉ vì được phép gọi điện thoại thôi mà đã vui đến vậy rồi. Nếu lo lắng thì gọi, nếu vì lý do khác thì không cần. Cô gái ngẩng mặt lên một chút, lắp bắp trả lời. Chợt cô liếc thấy nụ cười ngọt ngào và ánh mắt long lanh vì men rượu của chị, liền phải quay mặt đi ngay, vì lúc này người lớn tuổi hơn quá đáng yêu. Rồi tại sao tự dưng lại uống rượu? Bình thường Jun không hề thích đồ uống có cồn. Chị thường chỉ uống khi cần thiết, lại còn là người dễ xây cổ mềm nhũn. Chị dễ xây đến mức thường xuyên bị bố và anh trai cô trêu chọc, nhưng hôm nay lại ngồi tự pha tự uống một mình, trông rất lạ lùng. Có chuyện gì sao? Đó là điều Phi Gia Cha lo lắng. Không có gì đâu, nhưng đó là câu trả lời mà đối phương đã quen miệng dùng. Không có gì, không sao cả, vào nhà uống đi, say mà ngã xuống hồ thì làm sao? Cô ấy không trả lời, cô vợ trẻ với ánh mắt long lanh cứ nhìn cô ấy như thế, và nụ cười vẫn ở đó không hề phai nhạt. Cô thực sự muốn biết lúc hai người nhìn nhau như thế này, đối phương đang nghĩ gì trong đầu. Nong Ninh đã ăn cơm chưa? Đó là điều đáng nghĩ trong đầu khi nhìn cô sao? Chưa ăn cơm cùng nhau nha. Chị cũng chưa ăn sao? Chưa, chị lắc đầu, và dường như choáng váng vì hành động đó. Chị nhíu mày rồi nhắm mắt một lúc, người nhìn thấy thở dài thườn thượt, vừa nghi ngờ vừa thương xót. Nghi ngờ chuyện gì khiến người uống không giỏi lại ngồi uống ở đây, thương xót người uống không giỏi lại say đến mức không thể lắc đầu được. Có vấn đề gì sao? Kể cho tôi nghe được không? Tại sao lại về nhà ngồi uống rượu một mình vậy nè? Chỉ nhận được sự mềm mỏng qua giọng nói và ánh mắt, người cố gắng giấu kín mọi thứ như được mở khóa một cánh cửa dày. Kể cho tôi nghe một chút đi. Jun chết lặng, ánh mắt do dự thoáng qua. Thời gian trôi qua khá lâu, nhưng đối phương không hề có thái độ thúc giục nào. Phi Gia Cha vẫn nhìn chị một cách chờ đợi, nhưng là sự chờ đợi không hề có áp lực. Thoáng qua, cô nữ luật sư thầm nghĩ rằng ngay cả khi chị chọn từ chối, không trả lời thẳng thắn câu hỏi, cô tiểu thư có khuôn mặt xinh đẹp này cũng sẽ không trách mắng. Chị không biết điều gì khiến chị tin như vậy, không có gì để xác nhận điều chị nghĩ sẽ là sự thật, nhưng John lại thực sự tin tưởng. Có lẽ là vì ánh mắt ân cần, có lẽ là vì cử chỉ điềm tĩnh, hoặc cũng có thể là vì khuôn mặt dường như đang nở một nụ cười nhỏ. Chị có vấn đề với đồng nghiệp, bị gây sự cả ngày, nhưng không muốn phản ứng lại vì làm vậy thì chuyện sẽ không kết thúc. Giọng nói bình thản kể lại vấn đề khiến chị phải ngồi uống rượu một mình, với nhịp độ chậm rãi. Người nghe gật đầu đáp lại không nói gì. Phi Gia Chan nín thở chờ xem liệu hôm nay cô có thể khiến người miệng chặt như dán keo này chịu mở lời hay không. Cuối cùng, cô đã thành công. Đây được xem là một khởi đầu tốt. Mẹ gọi điện nói là dạo này hay chóng mặt, ngày nào bố không ở nhà thì muốn chị sang ở cùng. Cô tiểu thư nghiêng đầu khi nghe vấn đề này liên quan đến ai. Người lớn tuổi hơn liếc nhìn rồi cười. Bình thường chỉ cần nhắc đến mẹ ruột thôi là cô vợ xinh đẹp đã như có khói bốc ra từ tai rồi, nhưng hôm nay em lại cố gắng lắng nghe trong im lặng. Cô có thể cảm nhận được em đã rất kiên nhẫn. Chính vì lẽ đó, chị cười, vì chị quá đôi yêu mến em. Hôm nay công việc có trục trặc, chưa giải quyết được, rồi ren cả ngày. Căng thẳng sao? Thật ra, chị căng thẳng mỗi ngày, nhưng có lẽ do nhiều chuyện xảy ra cùng lúc trong thời gian này. Cô ấy dễ dàng thừa nhận rồi cúi mặt nhìn xuống. Chị trông rất mệt. Phi Gia Cha thấy thái độ đó thì cũng hiểu phần nào. Cô nghĩ chị mệt mỏi vì những vấn đề đang đổ ập tới, nhưng điều cô nghe được tiếp theo lại khiến cô phải mở to mắt nhìn chăm chăm đầy nghiêm trọng. Mệt, đêm qua còn ngủ ít nữa. Lỗi của ai hả? Chính bản thân chị ngoan cố không chịu dừng, nên cuộc ân ái mới kéo dài hết cả đêm. Tự gây ra chuyện xong còn cười không khép được miệng khi nói mình mệt vì lý do gì nữa. Thật đáng nghèo mấy cái cho bầm tím ghê. Là lỗi của chị.
Ly hôn thì tự mình đề nghị, lên giường thì ngoan cố đòi thêm hiệp nữa. Chị biết không, tôi chẳng hiểu gì cả. Dù đây là một vấn đề đáng giận nếu Jun chỉ muốn ân ái lần cuối trước khi chia tay, cô ấy đáng bị trách mắng dài cổ. Nhưng vì Gia Cha lại chọn nói về nó như thể đang than thở về thời tiết, không hề kèm theo cảm xúc nào. Điều này rất khác với tính cách của cô. Cô cho rằng bản thân đã buông thả với đối phương, nên sẽ chấp nhận chịu một nửa lỗi vì đã lỡ vui vẻ từ sự chiều chuộng đó. Kể đi, còn vấn đề gì nữa không? Cô gái vội vàng gạt bỏ vấn đề này. Ngay cả Jun cũng gần như không theo kịp. Chị đang định mở lời xin lỗi với lòng hổ lỗi, nhưng cô em lại chuyển sang hỏi về những vấn đề khác đang phải đối mặt, như thể không muốn nói về chuyện cũ nữa. Ed thay nói những lời khó nghe mỗi khi có cơ hội, anh ấy không nghe lời dù chị là trưởng phòng. Hôm nay chị cảm thấy mình vô năng vô cùng. Cô nữ luật sư cuối cùng cũng chịu xuôi theo ý cô. Chị chiều chuộng cô em từ trước đến nay. Nếu đối phương bày tỏ không muốn nói về chuyện trước đó, Jun cũng không cố chấp. Cấp dưới của chị Jun tự bản thân hắn ta có tính xấu. Những người khác vẫn nghe lời mà. Tự mình giải quyết nổi không? Sự khó chịu lộ rõ qua ánh mắt và giọng nói. Cô tiểu thư bực mình với cái thằng cha vô lễ kia đến mức muốn loại bỏ hắn ngay lập tức. Nhưng dường như cô nhớ ra rằng không nên có phản ứng như vậy. Cô gái quay lại chữa lời bằng giọng thều thào, về mặt buồn bã một chút như người cảm thấy có lỗi. Tôi không định can thiệp, chỉ là hỏi thôi, chị không nói nong ninh can thiệp. Thế cô không khó chịu sao? Mỗi khi tôi sắp xếp mọi thứ, cô phản bác thẳng vào vấn đề. Cô vợ lớn tuổi hơn ngây người trong chốc lát. Không phải, Jun phủ nhận không dứt khoát. Vì sâu thẳm chị biết mình cảm thấy khó chịu nếu phải chấp nhận mọi sự giúp đỡ từ vợ, nhưng vì là người ít nói thẳng, nên miệng chị tự động từ chối. Tuy nhiên, lần này người nhỏ tuổi hơn không tin. Cô ấy ngước mắt nhìn, mở lời cho chị nói ra tâm tư bằng giọng nhẹ nhàng. Điều này khiến người kín tiếng kia thư giãn hơn. Nói ra đi ạ, không phải khó chịu, chỉ là không muốn phụ thuộc vào Nong Ninh mãi. Kết thúc câu nói, cô chị xinh đẹp né tránh ánh mắt. Phi Gia Cha thấy thái độ đó liền cảm thấy đồng cảm. Có những điều thực sự khó khăn với một số người. Cô, người vốn quen nói ra mọi yêu cầu của bản thân, nên cần phải cảm thông cho chị ấy nhiều hơn. Em không thiếu thốn gì, thậm chí còn có nhiều hơn nhiều người khác. Cô nói như vậy sau khi hít vào và thở ra một hơi. Cô để sự im lặng xảy ra trong chốc lát, rồi bắt đầu nói tiếp. Chị Jun là vợ, là người trong gia đình, là người em yêu. Bất cứ điều gì khiến con đường chúng ta sẽ đi thuận lợi, em sẵn sàng làm tất cả. Không hề nghĩ gì nhiều hơn thế, hiểu không? Chị hiểu, em chỉ không muốn người mình yêu phải chịu khổ, nhưng nếu điều đó khiến chị khó chịu, em xin lỗi. Phi Gia Cha vứt bỏ cái tôi, chịu mềm mỏng, chịu bình tĩnh. Cô đã chấp nhận tất cả, và cô nhận ra rằng trái tim mình không hề đau đớn như bị dao cứa như lúc cô cùng rắn với người kia. Nong Ninh, nếu không thích, thì cứ nói ra, nói là không thích. Họ có thể cãi nhau, có thể lời qua tiếng lại vì hiểu lầm, hoặc tranh cãi lớn vì ý kiến bất đồng. Nhưng ít nhất, cô sẽ biết được cô chị xinh đẹp đang nghĩ gì và cảm thấy gì. Du nhìn thẳng vào mặt cô em mà không nói một lời, môi chị mím chặt lại, còn người kia thì dường như từ từ để nước mắt tuôn rơi. Chuyện đó chắc chắn nặng nề đến mức chị Jun đòi ly hôn mà không nói lý do. Chuyện đó chắc chắn nặng nề đến mức chị Jun không chịu đựng nổi nên phải chấp nhận buông tay mà không cho em cơ hội sửa chữa. Giọng nói từng bình tĩnh bắt đầu run rẩy. Bỗng dưng bị như thế, em giận, em mất mặt, nhưng điều em cảm thấy nhiều nhất là em đau lòng. Chị xin lỗi, đôi khi em tự hỏi rằng những năm qua, chị có yêu em không? Chúng ta thực sự yêu nhau không? Việc có em ở bên đã từng khiến chị Jun hạnh phúc không? Phi Gia Cha khóc nấc đến run cả người, nước mắt ướt đẫm má, tiếng thút thít vang lên liên tục. Jun kéo thân hình run rẩy ấy vào lòng ôm chặt. Chị xoa đầu an ủi, vùi chiếc mũi cao vào trán cô lặp đi lặp lại, và chỉ một lát sau, cô ấy cũng khóc theo. Người lớn tuổi hơn dùng cơ thể để giao tiếp, nhưng người đã hoàn toàn chịu khuất phục lại chọn nói ra hết mọi điều. Tiếng nhạc bài hát đám cưới được phát ngẫu nhiên khi lái xe về nhà khoảng 1 giờ trước dường như là nút mở khóa. Nó là ngòi nổ cho quyết định từ bỏ sự khó chịu và bỏ qua nhiều điều khác. Chỉ vì hình ảnh nghi lễ kết hôn chợt hiện về trong tâm trí, nụ cười hạnh phúc rạng ngời trên khuôn mặt, cảm giác khi nhìn thấy Jun trong bộ váy cô dâu và giấc mơ đã được vẽ nên thật tuyệt đẹp trong ngày cưới. Tất cả những điều đó đã giúp kéo người lạc lối đang đi quá xa quay trở lại để làm điều gì đó nhằm giữ gìn mối quan hệ chân quý này. Em đã hiểu lầm rằng chị Jun hài lòng với những gì em cho. Mới gần đây em mới biết chị đã khổ sở đến mức nào khi nhận lấy ý tốt quá mức. Cả hai đừng ôm nhau thút thít. Từ trước đến nay, Jun hầu như không bao giờ để bản thân khóc lóc thảm thiết. Chị giấu kín mọi thứ, không bộc lộ, không kể cho ai nghe. Ngay cả người bạn thân duy nhất cũng chưa từng biết. Phi Gia Cha sửng sốt khi thấy đối phương khóc òa. Dù bản thân cô cũng không khác cô chị xinh đẹp là bao, nhưng vì hiếm khi có cơ hội thấy cảnh này, đôi mắt ngập nước của cô liền mở to. Cô vẫn còn nức nở, nhưng vẫn có tâm trí xoa đầu người lớn tuổi hơn nhẹ nhàng. Cô không muốn chị ấy khóc như thế này. Jun trông đáng thương vô cùng, đặc biệt là lúc chị gạt nước mắt, hít sâu để lấy hết can đảm trước khi nói ra điều gì đó. Cô càng muốn kéo chị vào lòng ôm chặt dù chỉ vừa mới bung ra vài phút trước. Chị nghĩ mình thật tệ, không thể làm Nong Ninh hạnh phúc, không thể hỗ trợ được gì, chỉ giỏi chấp nhận sự giúp đỡ từ vợ. Gia đình chị không chào đón em, khác hẳn với gia đình em luôn vui vẻ chào đón chị. Chúng ta không hề hợp nhau dù ở khía cạnh nào. Người nghe không đồng ý với việc họ không hợp nhau. Cô không muốn chấp nhận rằng sự khác biệt đang tạo ra vấn đề. Phi Gia Cha lắc đầu chậm rãi, đó là sự phủ nhận ý nghĩ không thỏa đáng của người phụ nữ trước mặt.
Long Ninh lớn lên rất tốt, lớn lên trong tình yêu, không xứng đáng bị đối xử tệ từ bất cứ ai, đặc biệt là từ mẹ của chị. Vậy nên chị nghĩ ly hôn là giải pháp sao? Giọng nói khách hàng gần như không nghe thấy, nhưng lại cảm nhận được người hỏi đau đớn đến nhường nào. Long Ninh không nghĩ nó là như vậy sao? Chị nghĩ không ra gì cả, không nhìn thấy lối thoát. Chị cố gắng tự giải quyết vấn đề, nhưng nó không hề tốt hơn. Và cuối cùng lại quay về cảm giác mình thật tệ trong mọi chuyện, bao gồm cả chuyện gia đình của chính mình. Với vô vàn vấn đề đã gặp phải, Jun không hề đem đi tham khảo ý kiến ai. Chị nghĩ rằng ai cũng có cuộc sống riêng, có vấn đề riêng của mình. Việc đem chuyện không vui chia sẻ cho người khác chỉ càng khiến họ buồn lây. Vì lý do đó, cô nữ luật sư ôm đầu mọi thứ một mình. Và tất nhiên, chị tự suy nghĩ, tự cân nhắc một mình. Đôi khi chị không nhìn thấy lối ra, không có góc nhìn mới mẻ và không nhận được ý kiến của ai để cân nhắc trước khi quyết định. Một ngày nọ, chị không chịu đựng nổi nữa nên để mọi thứ bùng nổ, tan thành tro bụi. Chị Jun có yêu em không? Jun ngước mắt nhìn người hỏi, ánh mắt của cô em tràn đầy sự cầu xin. Cả quá khứ và bây giờ, chị có từng yêu em không? Yêu, chị yêu Nông Ninh nhất. Nghe thấy vậy, Phi Gia Trà khóc nức nở lần nữa, như thể đó là tín hiệu cho phép cô giải tỏa hết sự khó chịu, đau buồn, nghi ngờ và những cảm xúc còn đọng lại bên trong. Đừng ly hôn được không? Hức, chúng ta đừng ly hôn được không ạ? Cô gái là người cầu xin vừa nói vừa thút thít. Em chấp nhận mọi điều từ chị Jun, đừng bỏ rơi em được không? Cô không còn giữ lại chút kiêu căng nào. Phi Gia Cha đã đầu hàng trước tình yêu lần này. Cô cầu xin, níu kéo và mong mỏi cô chị xinh đẹp vừa nói lời yêu sẽ mềm lòng, chấp nhận thử sửa chữa lại mớ hỗn độn đã là nguồn cơn của sự rạn nứt giữa họ một lần nữa. Cho em cơ hội, cho bản thân mỗi chúng ta cơ hội nhé. Được, kết thúc lời đồng ý ngắn gọn đó, cô tiểu thư út nhà pha trà ra như đang lơ lửng trên mây. Cô không biết phải làm gì tiếp theo, không biết vô số vấn đề sẽ được giải quyết bằng cách nào, nhưng lúc này cô đã nhẹ lòng vì ít nhất cô đã có cơ hội sửa chữa lỗi lầm của mình. Đồng thời, cô chị xinh đẹp cũng có cơ hội sửa chữa lỗi lầm của mình. Cả hai đều có cơ hội cùng nhau sửa chữa. Hai người nhìn nhau đăm đăm, rồi không lâu sau lao vào nhau như thể có một lực hút mạnh mẽ. Môi chạm môi, miết lấy nhau, hút lấy nhau. Tay chân không hề yên vị, chúng lướt đi khắp cơ thể mảnh mai của đối phương. Ban đầu họ đứng thẳng, nhưng giờ đây Jun buông mình ngồi xuống, đồng thời không quên kéo người kia ngồi lên đùi mình. Nỗi nhớ nhung, sự khao khát dồn nén khi được chạm vào cơ thể đối phương. Chưa bao giờ có lần nào chậm rãi cả, dù là lần trước, đêm qua hay ngay lúc này. Chị Jun, ở đây không được. Bên hồ bơi, người nhỏ tuổi hơn cố nhắc nhở người đang luồn tay vào quần áo cô và lướt qua lướt lại trên bụng, áp lên ngực và siết nhẹ liên tục. Chị không hề sợ trời sợ đất, nhưng đối phương dường như không hề nghe thấy hay cảm nhận được điều gì. Chỉ có tiếng trong cổ họng đáp lại. Mũi cao và đôi môi mỏng bận rộn ở vùng cổ, vừa hít hà vừa mím nhẹ một cách thận trọng. Lý do có lẽ là vì đêm qua cô đã bị mắng vì thường để lại những vết yêu mờ trên cơ thể, dù ở những vị trí khó nhìn thấy, nhưng vẫn không thoát khỏi ánh mắt của những cô bạn thân. Cô còn chưa kịp mắng kẻ gây ra chuyện lần nữa thì dường như lại có thêm chuyện để trách phạt rồi. Nhớ em, chỉ là một giọng lầm bầm. Lúc âu yếm nhau, người kín tiếng dường như dám bộc lộ tâm tư hơn bất cứ lúc nào khác. Cộng thêm việc hôm nay chị có uống rượu nữa, nên lại càng dũng cảm hơn. Trong lúc thích thú với việc vùi vào góc cổ, những cảm xúc dồn nén bên trong cũng được thổ lộ như thể đang nói mớ. Chị nói nhớ trong khi đang mê đắm trong cơ thể cô. Làm sao Phi Gia Cha lại không biết cô vợ xinh đẹp đang nhớ nhung điều gì? Dù đêm qua vừa mới ân ái kéo dài, đến tiếp theo lại nói nhớ nhung lần nữa. Bao nhiêu cũng không đủ, nhưng cô chị xinh đẹp này một khi đã có nhu cầu, cô ấy gần như không thể kiểm soát được. Và tin chắc rằng đêm nay sẽ có người tìm cách giải tỏa nỗi nhớ cho đến khi hài lòng mới thôi. Vào nhà đi, lý trí gần như không còn, nhưng Jun vẫn cố gắng chống lại ham muốn. Chị dừng mọi hành động, thì thầm sát tai mời cô em rời khỏi đây. Đây là điều đầu tiên chúng ta làm sau khi nói chuyện tử tế trong 2 tháng qua sao? Không phải trách móc, không phải hờn dỗi, cô ấy chỉ hỏi bằng sự tò mò. Cả hai chưa từng cãi nhau gay gắt đến mức này trước đây. Cô không biết khi tình hình bắt đầu tốt đẹp trở lại, họ nên làm gì đầu tiên, nói chuyện, ôm nhau, ăn cơm cùng nhau, ân ái cùng nhau. Chúng ta đã làm điều này trước khi nói chuyện tử tế rồi mà. Người nhỏ tuổi hơn vỗ nhẹ vào vai chị, xem cô ấy nói kìa, thế này thì cái lại làm sao được. Con người bị hành động giả vờ xoa vai nhẹ nhàng, nhưng lại cười tít mắt. Ăn cơm không? Sao cơ? Cứ như thể em không ăn cơm cùng vợ đã lâu lắm rồi. Không phải là họ không cùng bàn ăn, nhưng những cảm giác đó Phi Gia Cha không gọi là ăn cơm chung với đối phương. Được chứ, em có rất nhiều chuyện muốn nói với chị. Chuyện gì vậy? Chủ yếu là chuyện mẹ của chị Jun. Vấn đề giữa họ rất nhiều, vấn đề từ những người xung quanh cũng không kém cạnh. Bây giờ, cả hai bắt đầu mở lòng nói chuyện để tìm cách giải quyết chuyện của hai người. Và đương nhiên, trong tương lai, phương hướng giải quyết các vấn đề liên quan đến người khác cũng cần được đưa ra thảo luận. Jun nặng lòng, chị biết mẹ mình đã làm sai, và cô gái có khuôn mặt xinh đẹp này, người lớn lên trong một gia đình tràn ngập tình yêu và sự thấu hiểu, không đời nào chấp nhận bị xúc phạm và coi thường lặp đi lặp lại. Dù thế nào đi nữa, sự bất hòa giữa Phi Gia Cha và người lớn kia không thể kết thúc tốt đẹp. Nó đã tan vỡ đến mức khó hàn gắn rồi. Em nói thẳng nhé, người em chấp nhận nhượng bộ chỉ có chị Jun thôi. Cô ấy cũng nghĩ như vậy. Nếu cô em không dịu xuống, nếu cô em không kiềm chế, họ đã không thể ngồi nắm tay nói chuyện như thế này.
Em không xin lỗi vì từng nói chị Jun không bảo vệ em, bởi vì những gì chị thể hiện thực sự đã khiến em cảm thấy như vậy. Vâng, chị hiểu. Hành động của chị Jun khiến em đau lòng lắm, và cũng rất giận nữa. Chị xin lỗi nhé. Jun cúi đầu nói lời xin lỗi một cách hổ thẹn, và khi nghe thấy giọng nói khàn đặc cất lời cầu xin tha thiết, chị liền ngẩng mặt lên nhìn. Điều đầu tiên chị thấy là ánh mắt trách móc ngập tràn nước mắt. Bảo vệ em một chút được không ạ? Bảo vệ người mà chị nói là yêu ấy. Nong Nin, em cứ như không còn ai khi bị mẹ chị mắng nhiếc, nhưng chị lại cứ đứng yên như thể em không còn ai thật. Kết thúc câu nói, Phi Gia Cha đến nước mắt tuôn rơi mà không cố gắng kiềm chế nữa. Và chỉ một lát sau, thân hình mảnh mai của cô được người lớn tuổi hơn kéo vào lòng ôm chặt. Bàn tay mềm mại của Jun xoa đầu cô thật nhẹ nhàng. Chiếc mũi cao ẩn xuống trán, môi chị khẽ mấp máy thì thầm lời hứa đi kèm. Chị sẽ làm tốt hơn nữa, em yêu. Cô gái đang ngồi ở vị trí hành khách liếc nhìn cô chủ xinh đẹp, người đang làm nhiệm vụ lái xe, rồi mỉm cười. Đây có lẽ là lần đầu tiên trong vòng 2 tháng Jun cảm thấy thoải mái khi nhìn mặt vợ, và cô ấy đoán rằng đối phương cũng cảm thấy tương tự, vì lúc này Phi Gia Cha đang hát và lắc đầu nhẹ theo nhịp điệu. Đôi khi cô vô tình mỉm cười khi bài hát yêu thích được phát ngẫu nhiên. Giọng hay mặt xinh cười ngọt đó là những điều mô tả chính xác nhất cô con gái út nhà pha Cha Gia lúc này. Đêm qua họ đã nói chuyện về nhiều vấn đề, có những chuyện hiểu nhau và không hiểu nhau, có lúc nhún nhường và lúc phản đối không đồng tình với đối phương. Và theo như chị quan sát, cô em xinh đẹp đã chịu nhượng bộ cô ấy trong nhiều lần, nhưng một vấn đề mà cô không thể mềm lòng là xung đột xảy ra với một số người lớn. Cô tiểu thư danh giá ấy nói rằng cô sẵn lòng sửa đổi những hành động không phù hợp của bản thân, chỉ cần đối phương mở lời nhắc nhở. Nhưng nếu là chuyện của bà già tâm địa đen tối kia, cô gái khẳng định chắc chắn rằng không thể thỏa hiệp. Jun không thấy hình ảnh hai người này làm hòa, chị tin chắc điều đó không bao giờ xảy ra. Trước khi kết thúc cuộc nói chuyện nghiêm túc đó, Phi Gia Cha đã giao một bài tập về nhà là nghĩ ra cách xử lý vấn đề mẹ vợ và con dâu một cách thỏa đáng. Đó chính là sự khó xử mà cô nữ luật sư phải gánh chịu. Hơn nữa, chị đã gánh vác nó một thời gian dài rồi. Đêm vừa qua, cặp vợ vợ vừa trò chuyện vừa ân ái, bắt đầu từ ghế sofa giữa nhà cho đến tận phòng ngủ. Phi Gia Cha khi chìm đắm trong lòng ham muốn, cô trở nên quyến rũ và cuốn hút vô cùng. Cô gái trở nên ngoan ngoãn, hay lúng điệu và biết cách chiều chuộng. Sự nặng trĩu trong lòng giảm nhẹ ngay lập tức, đến mức họ quên đi vô số vấn đề trong chốc lát. Sự sung sướng mà họ lần lượt chiều chuộng nhau khiến cả hai đầu óc trống rỗng. Và vì đây là sự thể hiện tình yêu sau khi đồng ý hàn gắn mối quan hệ, nên cảm xúc càng dâng trào hơn bình thường. Có muốn nói gì không à? Em thấy chị nhìn lâu rồi. Dù không nhìn thẳng, nhưng Phi Gia Cha thấy từ khóe mắt rằng cô vợ cứ ngồi nhìn cô suốt quãng đường, nhưng không chịu nói gì. Uống cà phê cùng nhau trước khi đi làm nha. Đó là điều chị Jun muốn nói sau khi nhìn mặt em lâu ơi là lâu á hả? Người nhỏ tuổi hơn cười khúc khích hỏi. Cô không biết cô chị xinh đẹp chỉ nghĩ đơn giản vậy thôi, hay là không muốn tiết lộ sự thật. Nhìn vì Nong Nin xinh đẹp và chị nghĩ chị muốn uống cà phê với người đẹp. Xem lời chị nói kia, người đẹp liếc nhìn một chút rồi quay lại nhìn đường phía trước như cũ. Được thôi ạ. Lời đồng ý trong xe khiến Phi Gia Trang ngồi chống cằm nhìn vợ mang cà phê nóng đặt trước mặt. Cô cảm ơn kèm theo một nụ cười ngọt ngào. Người chăm sóc chị gật đầu mỉm cười, trái tim chị tràn đầy hạnh phúc. Jun tha thiết hy vọng những cảm xúc này sẽ kéo dài mãi mãi. Tối nay chúng ta ăn gì? Cô chị xinh đẹp hỏi về kế hoạch ăn tối bên ngoài. Sáng nay họ chỉ đồng ý sẽ dành thời gian cùng nhau sau giờ làm tại một nhà hàng nào đó, nhưng chưa chốt là quán nào. Nhân lúc có thời gian trò chuyện trước khi chia tay đi làm, Jun muốn hỏi để có thể lên kế hoạch cho cuộc sống. Chị Jun muốn ăn gì? Lát nữa em sẽ bảo khu nất đặt. Cô định thông báo sẽ giao việc đặt bàn cho Lain, chỉ cần đối phương chọn món ăn mình muốn. Nhưng Phi Gia Cha lại khựng lại, dường như cô vừa nhớ ra rằng mình cần phải thay đổi một chút. Chị Jun muốn ăn gì? Ở quán nào? Chị cứ chọn đi ạ. Em cũng sẽ chọn của em, rồi chúng ta cùng nhau chọn lại lần nữa. Người lớn tuổi hơn nhìn cô vợ trẻ, mỉm cười nhẹ, nhấc ly cà phê lên uống trước khi trả lời ngắn gọn. Được, chị muốn tự đặt bàn cũng thoải mái nhé. Thông thường, nếu không phải Lain thì chính Phi Gia Cha sẽ tự lo những việc này. Còn cô chị xinh đẹp thường đồng ý xuôi theo, chiều chuộng đến mức cô đã quen thói mà lầm tưởng rằng dù cô chọn gì thì chị ấy cũng không phản đối, không cản trở. Đến lúc muốn thay đổi thói quen đó thì quả là một chuyện khá khó khăn, vì nó đã ăn sâu từ lâu. Nhưng cô tiểu thư đầy quyết tâm sẵn lòng cố gắng hết sức. Nong Nin không cần phải làm đến mức này đâu. Em thay đổi phần của em, chị Jun cũng thay đổi phần của mình đi ạ. Cô nữ luật sư im lặng trong chốc lát rồi chậm rãi gật đầu đồng ý. Chị chọn quán rồi để em giúp chọn lại lần nữa, sau đó chị sẽ tự lo liệu tiếp, được không? Phi Gia Cha lẩm bẩm trong cổ họng. Cuộc trò chuyện về chủ đề cũ sắp kết thúc nhưng lại có một câu hỏi kéo dài vấn đề ra nữa. Em hỏi một chút được không ạ? Vâng, hỏi gì cơ? Tại sao chị lại muốn tự lo liệu? Điều đó quan trọng với chị Jun lắm sao? Jun im lặng, Phi Gia Cha thấy thái độ đó nên chậm rãi lắc đầu. Không sao đâu ạ, em chỉ muốn biết thôi, không trả lời cũng được, em chỉ muốn hiểu suy nghĩ khó nắm bắt của chị thôi. Không phức tạp đâu, những gì làm cho Nong Nin được, chị đều muốn làm hết. Có lẽ chỉ là lấp đầy cái cảm giác thiếu sót trong lòng thôi. Ít nhất chị cũng chăm sóc vợ được chút nào. Chuyện kia không lo được thì còn có chuyện này. Phi Gia Trà chớp mắt liên tục. Cô càng thấy nụ cười gượng gạo của đối phương thì càng cảm thấy có lỗi hơn. Cô không hề biết cô chị xinh đẹp suy nghĩ nhiều đến mức này, trong khi bản thân cô lại chẳng nghĩ gì cả. Cảm ơn vì đã nói ra nhé. Giỏi lắm.
Người nhỏ tuổi hơn đưa tay xoa đầu chị trong khi cảm ơn và khen ngợi thêm một chút. Nụ cười cô trao đi kèm với ánh mắt cảm thông. Cô yêu Jun, nhưng đã bỏ qua nhiều điều. Người này lại ít nói, càng không có gì để kích thích cô nhận ra. Buổi sáng hôm nay đang diễn ra tốt đẹp, nhưng trước khi cả hai chia tay đi làm, lúc đang bước ra khỏi quán cà phê, một trong những kẻ gây rối cũng vừa bước vào mua cà phê. Jun biết không thể tránh né việc đối mặt với Ed thay, nhưng buổi sáng sớm trước giờ làm thế này, không phải gặp thì tốt hơn. Thế nhưng, ông trời dường như không hề thương xót họ. Chào buổi sáng, sếp. Ban đầu, chàng trai này cũng nói xấu người mà anh ta gọi là sếp, nhưng mối quan hệ của cả hai không tệ như hiện tại. Kể từ lần cãi vã ở nhà hàng Đông Bắc hôm đó, Ed thay dường như không còn giữ được sự kiềm chế. Gặp nhau lúc nào, nếu có thể châm chọc thì anh ta không ngần ngại. Cứ như thể sự khó chịu đã quá lớn không hề giảm bớt. Thái độ mất mặt khi bị người khác nhận ra rằng mình đang làm chuyện không đúng mực dường như là chuyện lớn hơn bất cứ điều gì. Chào cô Nin, chào anh. Fizacha hơi cúi đầu và chào lại một cách lịch sự, nhưng khuôn mặt xinh đẹp của cô thì căng thẳng. Cô không hề mỉm cười thân thiện như cô thường làm. Không nói gì nữa sao? Tôi cứ nghĩ sẽ bị chửi nữa chứ. Mặc dù cô không muốn gây chuyện trước quán cà phê, nhưng có vẻ như có người khao khát bị mắng quá mức. Cô tiểu thư danh giá nhếch mép cười nhẹ. Cô giả vờ bỏ qua, dù trong lòng rất muốn nói chuyện với vị giám đốc văn phòng luật này cho ra ngô ra khoai một lần. Từ trước đến nay, Fizacha không hề có ý định gây chuyện với ai, nhưng cấp dưới của cô vợ xinh đẹp lại hành xử kiêu ngạo, không biết sợ quyền lực, thể hiện thái độ và lời nói nhạo báng, chọc tức không ngừng. Cô không biết hắn ta lấy thuốc can đảm từ đâu mà dám ngẩng cao đầu như thế, không ai có thể làm gì được mình như thế này. Đừng gây rối quá nhiều, Ed thay. Cô tiểu thư nhà pha cha giá bắt đầu mất bình tĩnh. Cô bực bội và khó chịu với mặt hắn ta vô cùng, nhưng vẫn chưa thể hiện ra quá nhiều. Cô nói chậm rãi cảnh cáo với vẻ mặt bình thản, dù trước đó cô vẫn còn vừa cười vừa nói với người phụ nữ bên cạnh. Cái thằng cha vô lễ kia đã phá hỏng niềm vui buổi sáng hôm nay của người vợ Jun của cô thật rồi. Vâng, tôi sợ rồi ạ. Tôi xin phép đi trước. Hắn ta làm mặt gây khó chịu, giơ hai tay lên như thể xin hàng. Rồi người mang đến sự khó chịu liền bỏ đi. Fizacha thở hắt ra vì bực mình. Người lớn tuổi hơn liếc nhìn cô vợ trẻ đang cau có rồi thở dài theo. Nếu không chịu đựng nổi nữa, chị sẽ tự mình nghỉ việc. Cháu gái của giám đốc văn phòng luật nổi tiếng quay ngoắt lại, ánh mắt không thể tin được nhìn người kia. Cô không đồng tình với cách giải quyết vấn đề này. Tại sao người phải nhượng bộ lại là cô chị xinh đẹp của cô? Hơn nữa, văn phòng luật lớn và nổi tiếng này chắc chắn hợp với người tài giỏi như chị ấy hơn bất cứ nơi nào khác. Nếu làm như vậy mà chị thấy thoải mái thì cứ làm theo ý chị, nếu chị thấy phù hợp đi ạ. Cô nữ luật sư mắt mở to đầy hoảng hốt. Chị không nghĩ mình lại nghe được câu nói này từ miệng cô chủ xinh đẹp. Bình thường, cô tiểu thư không chịu thua ai lại đời nào dễ dàng đồng ý với việc né tránh vấn đề như một kẻ thất bại như thế này. Chợt nhìn thấy sự ngạc nhiên và bối rối lẫn lộn qua ánh mắt của vợ, Fizacha hiểu rằng thật khó tin khi cô lại có ý kiến như vậy. Tuy nhiên, nói thật lòng, cô không hề đồng ý với con đường mà đối phương chọn. Có gì lại mở đường cho kẻ kiêu ngạo như Ed thay cười nhạo và thỏa mãn chiến thắng. Nếu dùng quyền lực, dùng ảnh hưởng đang có trong tay, việc khiến thằng cha này khó sống không hề khó với khả năng của cô. Nhưng nếu cô lấy ý nghĩ và mong muốn của bản thân làm chủ, thì cũng giống như chạm vào vết thương lòng của cô chị xinh đẹp. Có lẽ người phụ nữ trước mặt muốn tự mình quyết định mọi việc, có cô chờ đợi ủng hộ, chứ không phải quyết định rồi lại có người áp đặt và chọn lựa con đường mà cô nghĩ là tốt nhất thay. Dường như là điều khó tin khi chỉ trong thời gian ngắn, Fizacha đã hiểu nguyên nhân của toàn bộ sự rạn nứt. Nhưng nói thẳng thắn, điểm đổ vỡ của cả hai không khó tìm, điều khó khăn chính là sự sửa chữa. Bởi vì lúc này, cô tiểu thư út trong nhà đang cố gắng hết sức kiềm chế thói quen thích sắp xếp của mình. Thói quen không tôn trọng quyết định của vợ cũng đang được ngăn chặn để không bộc lộ ra ngoài. Fizacha thừa nhận đây là lần cô gượng ép bản thân nhất trong đời, nhưng cô sẵn lòng gượng ép vì tin rằng điều đó sẽ mang lại kết quả tốt trong tương lai. Trong khi thâm tâm cô muốn bước vào nói với cô ruột mình để dạy dỗ kẻ hống hách kia một bài học thích đáng. Sắc mặt và ánh mắt của em trông rất muốn dạy dỗ người khác. Cô gái xinh đẹp yêu hòa bình đội vợ lên đầu, trên mặt đang mang nụ cười nhẹ, còn người không giấu nổi mong muốn và cảm xúc bực tức thì nghiêng đầu, thở dài rồi thành thật thừa nhận. Nếu sắc mặt và ánh mắt đã tố cáo rõ ràng như thế, cô không biết giả vờ là người bình tĩnh, thanh thản để làm gì. Vâng, hắn ta là ai, giỏi đến mức nào mà dám hành xử hống hách, chọc tức em như thế này. Nhưng em yêu, tên đó không muốn yên bình đâu. Cô như nghe thấy tiếng văng vẳng trong đầu. Cô gái xinh đẹp không được như ý chút nào. Mỗi hành động của gã đàn ông tính xấu đó không đáng được giải quyết bằng sự yên bình. Nhưng khi Fizacha nhìn vào mắt vợ, cô như nghe thấy lời cảnh báo rằng hãy bình tĩnh vang vọng liên tục. Thôi thì tùy chị vậy, giải quyết được, làm tốt, vừa ý em sẽ có thưởng đấy nhé. Giờ cô tiểu thư cũng bắt đầu có chiêu trò rồi đó ha. Jun cười khúc khích nói, em tìm ra cách nuôi vợ rồi, sắp xếp nhiều quá, lát nữa lại chạy xa em nữa. Đôi môi xinh đẹp lẩm bẩm cằn nhằn, hình ảnh đó đáng yêu đến mức người quan sát phải cúi đầu mỉm cười. Chị đi tiễn em ra xe. Cô gái gật đầu, hai cánh tay luồn vào và ôm chặt cánh tay người kia. Hai người phụ nữ có chiều cao tương đương khoác tay nhau bước đi sánh đôi, nụ cười ngọt ngào luôn dành cho nhau không khép lại được. Những người đi ngang qua vô tình dừng mắt nhìn Fizacha và Jun với sự ngưỡng mộ. Họ xinh đẹp ngang nhau, xứng đôi như tiên đồng mọc nữ vậy. Cảm ơn em đã kiên nhẫn với chị nhé. Trước khi cô vợ trẻ bước vào xe, người mở cửa cho cô chân thành cảm ơn.
Chỉ một mình chị, chắc chắn không đủ khả năng để đưa mối quan hệ đến mức quay lại nói chuyện tử tế như thế này. Nếu cô em xinh đẹp không hy sinh, không kiên nhẫn, thì giờ đây cả hai có lẽ vẫn đang trong tình cảnh bất hòa như cũ. Chị Jun cũng phải kiên nhẫn với em nữa đó. Bình tĩnh một chút nhé. Jun xoa đầu cô em, nói bằng giọng nhẹ nhàng. Mọi hành động đều tràn đầy sự dịu dàng. Phi Gia Cha nhắm mắt hít hà cảm giác khao khát đó, nhưng đang chuẩn bị xuôi theo thì hình ảnh cô vợ hối thúc, tấn công khi ân ái lại hiện lên trong tâm trí. Từ nhắm mắt cô chuyển sang mở trừng trừng, nhìn chăm chăm đến mức đối phương nhướng mày khó hiểu. Vừa nãy còn đang làm mèo con đáng yêu, giờ tại sao lại biến thành mèo xù lông rồi? Lúc ở trên giường, em bảo chị bình tĩnh cũng có thấy chị làm được đâu mà giờ nói em. Cô vừa nói vừa cau mày, còn hét mặt lên một chút, Jun chớp mắt liên tục, khuôn mặt xinh đẹp nóng bừng, và chị không thể phản bác được sự thật này. Khi ân ái, con nữ luật sư tài giỏi nóng như lửa đốt, không có chuyện từ từ bắt đầu và chậm rãi tiến hành đâu. Và Phi Gia Trà biết rõ hơn ai hết rằng cô vợ xinh đẹp nóng vội nhất là vào lúc nào. Chị luôn bình tĩnh trừ lúc ở trên giường. Em cũng luôn bình tĩnh trừ lúc mắng mẹ của chị Jun. Cô nói xong lại hét mặt lên nữa. Thái độ cố chấp đó khiến người quan sát không nhịn được mà thấy ngứa ngáy muốn trêu chọc. Lúc đó Nong Ninh không đáng yêu. Lời nói này không hẳn là trách móc nghiêm túc, vì giọng điệu cô chọn dùng chứa đựng ý trêu ghẹo. Nhưng Phi Gia Trà biết thông điệp mà cô chị xinh đẹp gửi đến là sự thật mà chị ấy nghĩ và cảm thấy. Không có gì đáng kinh ngạc. Khoảnh khắc cô mắng không kể người lớn người nhỏ, ai cũng nhìn cô là không đáng yêu cả. Ngay cả bản thân cô cũng thấy vậy. Nhưng một người không thể đáng yêu mãi mãi được. Và cô chọn hành xử không đáng yêu với người bắt nạt mình. Dù sao đi nữa, Phi Gia Cha không nghĩ đó là hành động sai trái. Có thể không vừa lòng một số người, đặc biệt là người con ruột của bà. Và dù là như thế, cô gái không hề có kế hoạch thay đổi cách đáp trả bà già Kinh Ca Môn một chút nào. Mẹ chị đáng yêu lắm sao? Cả hai người đều không đáng yêu đâu. Không nói chuyện nữa đâu. Gặp lại chị vào buổi tối nhé. Em buộc phải cắt ngang cuộc nói chuyện. Nếu không, thể nào cũng cãi nhau ngay đây. Đã khó khăn lắm mới nói chuyện suôn sẻ từ đêm qua đến giờ. Đừng để thất bại vì bà già da mặt dày đó. Phi Gia Cha không thể để người không có ý tốt với mối quan hệ của họ tiếp tục gây ảnh hưởng nữa. Trước đây, bà già chờ ngày bị bẻ gãy chắc hẳn đã rất hả hê khi là nguyên nhân gây ra sự bất hòa giữa hai cô. Vì vậy, cách tốt nhất để hành hạ Kinh Ca Môn là phải khiến cô con gái yêu quý của bà yêu và mê cô đến mức quên hết lối về. Từ giờ, Phi Gia Cha sẽ đi nước cờ khôn ngoan, vừa giành lại người vợ mà cô yêu tha thiết, vừa được thỏa mãn khi mẹ vợ thất bại. Vâng, chị sẽ gửi tên quán để em chọn giúp nhé. Cô nữ luật sư nhìn chiếc xe lăn bánh xa dần cho đến khi khuất dạng rồi mới bước đi, siết chặt chiếc túi trên vai, hướng về tòa nhà cao tầng không xa. Trên đường đi, cuộc trò chuyện cuối cùng trước khi chia tay đi làm với cô vợ xinh đẹp khiến chị nhớ lại những chuyện đã qua. Em gửi tên quán để chọn rồi mà không hề nhận được câu trả lời nào. Tiếng cằn nhằn vang lên ngay lập tức khi người vừa tan làm bước đến dừng trước mặt cô. Phi Gia Cha đợi cô nữ luật sư xinh đẹp trước tòa nhà cao tầng này không lâu. Cô nhìn thấy đối phương tăng tốc bước về phía mình. Dù bây giờ đã gần 7 giờ tối, có người đã chiến đấu với công việc vô cùng vất vả, nhưng cô chị xinh đẹp có ánh mắt ngây thơ đó vẫn giữ được vẻ ngoài ưa nhìn, gọn gàng. Quần áo không hề xộc xệch so với lúc sáng sớm đi làm. Không hợp khẩu vị thì cấm cằn nhằn đấy nhé. Người lớn tuổi hơn nhún vai. Chị là người dễ ăn, dẫn đi ăn gì cũng không thành vấn đề. Còn người khó ăn thì chỉ có cô gái đang nhíu mày nhìn chị lúc này mà thôi. Không cằn nhằn đâu. Đồng ý đi quán nào đây? Theo em đi, chị đẹp. Phi Gia Cha nháy mắt sau khi nói xong. Sau đó cô xoay người chuẩn bị đi về phía ga tàu điện ngầm không xa, còn người kia bước đi sánh bước bên cạnh, giữ một khoảng cách nhỏ giữa hai vai. Vẫn còn đẹp sao? Câu hỏi khẽ khàng khiến cô gái trẻ tuổi hơn quay sang nhìn. Cô cười và nhăn mũi với chị. Người có khuôn mặt hoàn hảo đến mức này lại dám hỏi ra câu đó sao? Nếu Jun không đẹp hút hồn, chuyện của họ có lẽ đã kết thúc từ lần hẹn trả lại chiếc áo sơ mi dài đó, chứ không tiếp diễn đến tận bây giờ, mà cô cũng không đếm xuể đây là lần gặp thứ bao nhiêu rồi. Mỗi lần gặp nhau sau giờ làm chị Jun vẫn cứ đẹp thôi ạ. Người khen ngợi chân thành mỉm cười ngọt ngào, bên bị khen mỉm cười êm thẹn. Bầu không khí giữa hai cô gái tràn ngập hạnh phúc. Chỉ đi cùng nhau một đoạn ngắn mà họ đã cười không ngừng rồi. Sau một thời gian quen biết, Jun cũng biết cô quý cô đang ngồi đan hai tay đỡ cằm, khuôn mặt có nụ cười, đôi mắt đẹp nhìn về phía người chơi piano lúc này là người có địa vị tốt. Không phải chị muốn đánh giá qua những vật ngoài thân, nhưng quần áo Phi Gia Cha mặc, chiếc túi thay đổi mỗi lần gặp, giày cao gót màu sắc sặc sỡ thay phiên nhau dài ngắn, đen trắng, cùng với đồ trang sức như vòng cổ, vòng tay, nhẫn, hoa tai và đồng hồ, tất cả đều có giá trị cao. Chưa kể chiếc xe mà người trẻ hơn lái, cùng với nơi ở trong khu vực mà ai cũng biết giá cả thế nào. Nhưng dù vậy, chị không nghĩ cô em xinh đẹp mà chị đã phải lòng lại quen biết với chủ của nhà hàng sang trọng này. Khi nghe nhân viên phục vụ chào đón khác biệt so với những khách hàng khác, Jun lén đặt câu hỏi rằng không biết cô đang hẹn hò với con cháu nhà ai vậy. Chị không thích quán này sao à? Thấy chị cứ làm mặt căng thẳng từ lúc đến, lúc đứng chen chúc trên tàu điện ngầm còn vui vẻ cười nói hơn thế này. Cô không biết nguyên nhân của sự u uất này là gì. Điều đó khiến cô gái suy nghĩ đủ điều. Hay là kiểu nhà hàng này không hợp với cô nữ luật sư xinh đẹp? Không phải đâu. Thế tại sao chị lại làm vẻ mặt đó? Phi Gia Cha là người giỏi dung giọng nói. Nhiều lần Jun cảm thấy ngượng ngùng chỉ vì đối phương phát ra âm thanh khác thường, như âm thanh cuối câu vừa rồi vang lên trong cổ họng ấy.
Chị chỉ đang tự hỏi rằng không biết chị đang hẹn hò với ai vậy. Ngay khi chị dứt lời, tiếng cười từ người trẻ tuổi hơn vang lên. Em không biết nữa, có lẽ là một người phụ nữ mà chị Jun đã từng hôn ngay từ lần gặp thứ ba chăng? Cả ánh mắt lẫn giọng nói đều ngọt ngào không kém. Răng lá phất như bị đánh úp. Cô ấy đã mê mẩn cô gái này một cách sâu sắc. Đồng thời, chị cũng đỏ mặt vì ngượng khi nhắc đến lần gặp thứ ba mà Phi Gia Cha nói. Họ đã trao nhau nụ hôn ngọt ngào mà không hề có kế hoạch trước. Đêm đó, không khí dẫn lối, tình huống phù hợp. Người ngồi trong chiếc xe đậu trong khu dự án sang trọng mới từ từ tiến mặt lại gần nhau rồi mỗi chạm môi mềm mại, miết lấy nhau, hút lấy nhau, vừa cắn nhẹ nữa. Và trước khi bước xuống xe vào đêm hôm đó, cô chủ xinh đẹp đầy quyến rũ đã nói một điều, như một tín hiệu cảnh báo rằng Jun thực sự đã hết đường để leo ra khỏi cái hố tình sâu thẳm đó. Chị từng nói lần gặp sau sẽ xin đưa em về nhà chứ chị có nói là lần gặp sau sẽ hôn em đâu. Nghĩ đến đây, chị vô tình mỉm cười. Phi Gia Cha của quá khứ thật biết cách quyến rũ biết bao. Suốt thời gian yêu nhau cho đến khi kết hôn, cô em vẫn giữ nguyên cái tính cách như thế. Chiếc điện thoại di động mỏng được nhét vào túi quần, với vẻ mặt người sở hữu pha lẫn nhiều nỗi lo. Hơi thở nóng được phả ra nhẹ nhàng. Không lâu sau, ngón tay lại bấm xoa thái dương theo thói quen khi có chuyện phiền muộn. Chiều tối nay sau giờ làm, Jun có hẹn ăn tối với vợ. Hiện tại đối phương đang đến đón và sắp tới nơi. Chị vội vàng thu dọn đồ đạc, ra đứng chờ trước tòa nhà cao tầng như thói quen trước đây. Kế hoạch của cả hai đang diễn ra đúng như đã định, nhưng cuộc gọi từ mẹ vừa rồi như phá hủy sự hoàn hảo của ngày hôm nay một cách hiển nhiên. Mẹ hơi chóng mặt một chút, giờ đã đỡ hơn rồi, nhưng Jun đưa mẹ đi kiểm tra ở bệnh viện được không? Ngay khi biết được tình trạng đó, cô gái lo lắng cho sức khỏe của mẹ cảm thấy bồn chồn, nóng ruột. Tuổi tác ngày càng cao, vấn đề sức khỏe cũng bắt đầu phát tín hiệu thường xuyên. Tuy nhiên, một mối lo khác là phải giải quyết tình huống để Phi Gia Trà biết được bữa tối buộc phải hủy bỏ vì lý do gì, như thế nào. Người lớn tuổi hơn tin rằng cô em sẽ không nhận tâm bỏ qua vấn đề sức khỏe của người lớn tuổi và tha thiết hy vọng cô tiểu thư nhà pha cha gia sẽ thông cảm nếu chị chọn đưa mẹ đi khám, thay vì cùng nhau ăn bữa tối. Chiếc xe hơi quen thuộc lăn bánh đến đậu sát trước mặt. Jun mở cửa và bước thân hình duyên dáng vào vị trí bên cạnh tài xế. Nụ cười từ người phụ nữ xinh đẹp, quý phái được trao đi ngay lập tức khi họ chạm mắt nhau. Điều đó khiến người chuẩn bị phá hủy niềm hạnh phúc nhỏ nhoi của vợ cảm thấy day dứt. Hôm nay xe không kẹt lắm, chắc chúng ta sẽ đến quán sớm một chút ạ. Phi Gia Cha nói với nụ cười rạng rỡ. Ánh mắt cô vẫn tập trung nhìn đường phía trước khi lái xe ra đường. Nong Nin. Dạ, cô gái trả lời mà không hề biết rằng điều mà vợ cô chuẩn bị thông báo sau đây sẽ trở thành nguyên nhân khiến nụ cười tan biến. Việc cứ nhìn đồng hồ suốt cả ngày để chờ đợi dành thời gian với người mình yêu trở nên vô nghĩa ngay lập tức. Mẹ nói hơi chóng mặt một chút, muốn chị đưa đi khám bác sĩ. Sự im lặng xuất hiện. Jun nhìn người bên cạnh với cảm giác tội lỗi. Chúng ta đi quán này vào hôm khác được không em? Người bị hủy hẹn cố gắng kiểm soát cảm xúc đang dao động bên trong. Sức khỏe của người lớn tuổi đáng lo ngại, cô hiểu rõ. Dù sao đi nữa, người làm con chắc chắn sẽ lo lắng về những chuyện này. Phi Gia Cha không muốn sự rạn nứt và thành kiến khiến bản thân thiếu sự cảm thông. Cô gái mỉm cười, gật đầu và chấp nhận việc hoãn thời gian hạnh phúc lại. Bởi vì, dù cô có cố chấp kéo cô chị xinh đẹp đi cùng, chị ấy cũng không thể an lòng được. Được ạ, chị xin lỗi nha. Không sao đâu ạ. Ý em là, nếu mẹ chị Jun thực sự không khỏe, cô tiểu thư nói như vậy kèm theo nghiêng đầu. Nếu bà già xảo quyệt đó thực sự không khỏe như đã nói, cô không phải là người nhẫn tâm cấm con gái của bà không được đi chăm sóc. Nhưng nếu bà dựng chuyện để đạt được mục đích nào đó, cô thề sẽ trả đũa thích đáng kẻ đã phá hỏng bữa tối lãng mạn của cô và người yêu. Nong Ninh nghĩ mẹ nói dối sao? Phi Gia Cha liếc nhìn sắc mặt người nói. Cô nữ luật sư trông có vẻ hơi khó chịu, và thái độ đó làm cô bực mình ngay lập tức. Em chưa hề nói á, em chỉ nghĩ trước thôi, mẹ chị Jun có thiếu chiêu trò đâu. Em quá thành kiến rồi. Lời của trách dù được thốt ra với giọng rất khẽ, nhưng lại vang vọng đối với người nghe. Cô tiểu thư danh giá liếc nhìn vợ một cách không hài lòng. Đây có lẽ là một thói quen khác khiến cô chán ngán. Đối phương luôn nhìn mẹ bằng con mắt thiện ý, dù bà già đó đã gây ra bao nhiêu chuyện, lại còn gán cho cô cái mác thành kiến. Thì cứ chờ mà xem ạ. Cuối cùng cô cũng tránh được cuộc đối đầu bằng lời nói. Cô trả lời qua loa, đẩy nó sang chuyện của tương lai, vì cô vẫn chưa muốn cãi nhau với cô chị xinh đẹp khi mọi chuyện chưa đi đến đâu. Jun khoanh tay, thỉnh thoảng liếc nhìn cô chủ xinh đẹp đang chăm chú lái xe. Dù họ chưa lời qua tiếng lại nghiêm trọng, nhưng không thể phủ nhận rằng bầu không khí căng thẳng đã len lỏi vào giữa họ. Chị đi một mình cũng được. Sau một hồi để sự im lặng làm việc, người ở giữa cố gắng tách vợ và mẹ ra đã đưa ra lựa chọn. Thấy chị đi bằng gì à? Taxi. Không sao đâu à. Người trẻ tuổi hơn từ chối ngay lập tức, không mất thời gian cân nhắc lâu. Sao cô phải để chị ấy đi một mình? Làm như thế, bà mẹ vợ tinh danh kia chắc sẽ vui sướng tột độ. Việc được dành thời gian với con gái là một chuyện, nhưng việc chia rẽ hai người cô ra, cô nghĩ đó là điều mà Kim Ca Môn mong muốn nhất. Phi Gia Cha không muốn nhìn ai bằng con mắt tiêu cực, nhưng mẹ vợ cô từng nói rằng bà mong muốn con gái kết hôn với người khác thay vì cô. Nếu có cơ hội, bà sẽ là người tự chọn vợ hoặc chồng cho Jun. Tự ý tìm kiếm rồi vớ phải thứ gì thì không biết. Bà ta nói như thế, từ khi sinh ra đến giờ, chưa từng có ai xúc phạm cô như cách bà già đó làm. Hành động của mẹ ruột đáng khinh như vậy, mà cô chị xinh đẹp vẫn có thể nhìn bằng con mắt thiện chí được. Thật là đáng kinh ngạc biết bao. Đừng cãi nhau với mẹ nhé.
Phi Gia Cha ngay lập tức biết cô ấy muốn nói gì, và đó là lý do khiến cô châm chọc lại nhanh chóng. Cùng nhắc nhở mẹ chị nữa. Vâng, chị cũng sẽ nhắc nhở bà ấy. Lời hứa hẹn như thế chỉ tạo được niềm tin rất nhỏ cho Phi Gia Cha, vì thẳng thắn mà nói, cô chị xinh đẹp của cô đã xử lý phần đó không tốt như mong đợi. Việc ngăn cản mẹ không đạt mức làm người vợ hài lòng. Nếu không thì cô đã không than phiền đối phương rằng luôn bênh mẹ như thế. Với kinh nghiệm đã gặp, dạy Phi Gia Cha phải dự phòng. Cô nữ luật sư tài giỏi vốn dĩ đã không dễ được như ý rồi, nhất là chuyện liên quan đến mẹ ruột thì càng khó hơn. Xe ai vậy? Trước cổng nhà có một chiếc xe hơi màu sáng không quen mắt đang đậu. Cô tiểu thư danh giá liền nhíu mày hỏi, đồng thời cô từ từ lái xe đến đậu nối đuôi chiếc xe bí ẩn đó. Suy nghĩ tiêu cực hoạt động mạnh mẽ, Phi Gia Cha có linh cảm rằng sẽ có chuyện không hay xảy ra. Không chừng hôm nay cô sẽ được ra tay, nổi cơn thịnh nộ, mắng xối xả nếu đúng như dự đoán. Chị cũng không biết nữa, Jun lắc đầu, mắt vẫn dán chặt nhìn đuôi chiếc xe đó, nhưng dù thế nào cũng không tìm ra câu trả lời. Cô ấy đành bỏ ý định đó, rồi tháo dây an toàn trước khi bước xuống xe. Cả hai nắm tay nhau đi vào nhà. Cuối cùng, sự khó chịu của Phi Gia Cha cũng bùng nổ khi cô nhìn thấy người vừa nói với con gái rằng mình chóng mặt, muốn được đưa đi bệnh viện, đang ngồi trò chuyện với một người phụ nữ trẻ xinh đẹp một cách say sưa, cười nói, vui vẻ, hoàn toàn không có bất kỳ triệu chứng ốm đau, không khỏe nào. Lại một lần nữa bà già đó dùng chiêu trò để phá hỏng niềm hạnh phúc của cô. Ôi Jun, người lớn tuổi gọi con gái với nụ cười và lờ đi. Phi Gia Cha đang đứng bên cạnh như thể cô không tồn tại. Con đến rồi à? Cô con dâu không được yêu quý hít một hơi sâu, cố gắng bình tĩnh hết mức có thể. Bàn tay cô được siết chặt, như thể người bên cạnh đang dùng nước lạnh xoa dịu giúp cô. Mẹ thấy thế nào rồi? Đỡ rồi con, lại đây nào. Đây là Nong Melin, con gái của bạn mẹ. Lại làm quen đi con. King Camon tiếp tục lờ Phi Gia Cha. Bà không nhìn mặt đứa trẻ đó, lại còn mỉm cười mời gọi con gái mình đến làm quen với người mà bà hết mực yêu quý. Nếu có thể, bà muốn chọn một người phụ nữ như Melanie trở thành con dâu. King Camon nghĩ rằng một ngày nào đó điều bà mong ước sẽ thành hiện thực, chỉ cần dùng sức một chút thôi. Chào chị Jun. Melanie đứng dậy, chắp tay vái và chào Jun. Sau đó, cô quay sang hơi cúi đầu chào người phụ nữ khác đang đứng với vẻ mặt căng thẳng. Dù khuôn mặt người đó không thân thiện, nhưng cô ấy cũng cúi đầu đáp lại theo phép lịch sự. Chào mẹ đi khám bác sĩ ngay không à? Để hôm khác đi con, mẹ đỡ hơn rồi mà. Phi Gia Cha siết chặt tay, nghiến răng ken két. Cô càng thấy kẻ gây rối đó vênh váo, mỉm cười, thì càng phải kiên nhẫn hơn nữa để không chỉ thẳng mặt mắng bà ta ngay lúc đó. Ở lại ăn tối cùng nhau đi con. Mà sao lại đi cùng nhau được? Mẹ tưởng Jun đi một mình chứ. Định làm như không thấy coi như không khí, nhưng King Camon không nhịn được mà hỏi một cách châm chọc. Bà muốn cô con gái nhà giàu kia cảm thấy mình đang là người thừa mà gia đình này chưa bao giờ cần. Sáng nay tụi con đi làm cùng nhau ạ. Chiều thì con đến đón chị ấy. Vừa hay mẹ nói không được khỏe, sợ nguy hiểm đến tính mạng nên con vội vàng đưa chị ấy về. Lời nói thốt ra nghe có vẻ vô cùng lo lắng, nhưng câu tiếp theo lại chứa đầy sự mỉa mai. Và đó là lý do khiến King Camon giật cả lông mày. Tóm lại là mẹ vẫn khỏe chứ ạ. Chỉ hơi chóng mặt một chút thôi. Thâm tâm bà muốn mắng cho cô con dâu vô lễ một trận, nhưng vì lo giữ hình ảnh người lớn tuổi nhân hậu đã thể hiện cho Melanie thấy, người có vai vế là mẹ vợ liền nói năng nhẹ nhàng với gương mặt tươi cười. Những cử chỉ đó, đối với Phi Gia Cha, lại khiến cô nổi da gà khắp người. Ồ, không sao là tốt rồi. Vậy Nin và Jun xin phép nhé, bọn con còn có việc. Cô gái thể hiện sự chiếm hữu bằng cách ôm chặt cánh tay người kia. Không chỉ thế, cô còn nghiêng đầu dụi vào vai Jun một cách nũng nịu như một chú mèo con. Không biết cô gái tên Melanie nghĩ gì mà lại ngồi chễm chệ ở đây, nhưng Phi Gia Cha biết bà già xảo quyệt kia đang toan tính gì. Bà ta cố ý đưa người phụ nữ khác đến giới thiệu vì nhăm nhe muốn lấy cô ta làm con dâu trong tương lai. Ý nghĩ đê tiện như thế, sao cô có thể không tức giận được? Người duy nhất có thể giữ bình tĩnh chỉ có Jun mà thôi. Đằng nào cũng đã đến rồi, ở lại ăn cơm tối cùng nhau đi Jun. Không sao đâu à, Jun đã đặt nhà hàng rồi. Nếu mẹ không đi khám bác sĩ, Jan xin phép. Nong Melin có nhiều chuyện muốn nói với con lắm. Làm cùng ngành luật với Jun mà. Ở lại ăn cơm cùng nhau đi con. Đừng thất lễ thế chứ. Dường như sợi dây kiên nhẫn cuối cùng đã đứt phượt. Phi Gia Cha chuẩn bị nói gì đó, chắc chắn không phải là lời hay ý đẹp. Cô không nghĩ đến việc giữ hình ảnh, không nghĩ đến việc giả tạo trước mặt Melanie. Nhưng trước khi cô kịp làm theo ý muốn, cô đã bị vợ ngăn lại bằng cách xoa nhẹ mu bàn tay. Đồng thời, chị ấy còn gửi ánh mắt van nài cầu xin cô nhẫn nại thêm chút nữa. Lại phải là cô nhẫn nhịn nữa rồi. Lại phải là cô để cho King Camon thực hiện hành động xúc phạm danh dự. Con thực sự xin lỗi ạ, nhưng Jun không tiện. Jun từ chối dứt khoát. King Camon không nghĩ sẽ nhận được phản ứng như thế này từ con gái. Bà liếc nhìn cô con dâu gây chuyện một cái, nhưng chỉ trong một giây, cơn giận đã bùng lên ngay lập tức vì nụ cười chế nhạo của Phi Gia Cha. Con xin phép trước nhé mẹ. Cô con dâu xinh đẹp chắp tay vái và từ biệt một cách lịch sự, nhưng dưới vẻ lịch sự đó lại cảm nhận được sự hả hê tột độ. King Camon cảm thấy mình đang thua cuộc và bị mất mặt. Trước đó, bà đã khoe khoang với Melanie rất nhiều rằng có gì muốn hỏi, chuyện nào muốn tham khảo từ một nữ luật sư giỏi thì có thể làm ngay trong suốt bữa tối. Bà không ngờ Jun lại nắm tay vợ bỏ ra khỏi nhà mà không thèm đếm xỉa đến khách của mình như thế.
Bà muốn gây sự, la hét, chỉ trích cũng không thể làm trọn vẹn được, vì không muốn lộ ra mặt nó cho Melanie thấy. Người lớn tuổi cố tỏ ra tử tế, chỉ mỉm cười gượng gạo với con gái của bạn, xen kẽ với việc nghiến răng ken két nhìn theo hai người vợ trong im lặng. Trên đường về, họ có đổi người lái xe. Jun thấy cô vợ của mình tâm trạng không ổn định, khuôn mặt xinh đẹp từng gượng cười đã trở lại căng thẳng sau khi bước ra khỏi nhà. Giọng nói từng trao đổi qua lại đã im bặt ngay lập tức, dấu hiệu bất mãn hiện rõ. Phi Gia Cha ngồi khoanh tay, hếch mặt nhìn ra ngoài, không nói không rằng đã hơn 10 phút. Chị xin lỗi vì đã làm em mất thời gian. Người lớn tuổi hơn, người thỉnh thoảng liếc nhìn cô, quyết định nói ra điều gì đó sau một thời gian để bầu không khí căng thẳng kéo dài. Cô ấy cảm thấy mình nên chịu trách nhiệm vì đã khiến thời gian bên nhau tan vỡ vô ích. Chị Jun có biết mẹ chị đang làm gì không? Cô nữ luật sư im lặng, không trả lời hay phủ nhận. Cô ấy chỉ tiếp tục lái xe, và hành động đó khiến Phi Gia Cha không ít khó chịu. Nếu em không đi cùng, giờ này chắc đã ngồi ăn cơm vui vẻ, làm quen với vợ mới tương lai cho thỏa lòng rồi. Nong Nin, mục đích của việc giới thiệu Melinin, Jun không chắc là gì. Có lẽ mẹ chị chỉ muốn con gái mình và con gái của bạn làm quen với nhau, chứ không hề nghĩ tiêu cực như thế. Nhưng có vẻ như cô em đã cắm cờ trong lòng rằng đó là kế hoạch tìm vợ mới cho chị. Chị Jun thử bị như thế này bao giờ chưa? Bố mẹ em cố gắng tìm người mới thay thế chị. Thử bị như vậy đi. Khi em không hài lòng, chị chỉ biết mắng thôi. Thấy những điều mẹ chị làm thì sao? Lúc này, dù cô có tự nhủ phải bình tĩnh, phải tử tế với đối phương bao nhiêu lần đi nữa, Phi Gia Cha cũng không nghĩ nó sẽ giúp ích gì. Không có gì có thể kìm hãm cơn giận dữ của cô được nữa. Có lẽ không phải như vậy đâu. Cô gái trẻ tuổi hơn quay sang nhìn người nói với vẻ kinh ngạc. Cô phát ra tiếng trong cổ họng một cách khó tin rằng đến tận bây giờ Jun vẫn không nghĩ rằng mẹ mình đang chuẩn bị tìm vợ mới cho chị. Phi Gia Cha muốn nói rất nhiều điều về những gì đối phương đáp lại, nhưng cô cố gắng nén nó xuống thật sâu, giữ im lặng để không làm mọi chuyện bùng phát lớn hơn. Nếu cô ấy để cảm xúc dẫn dắt, chắc chắn cô nữ luật sư xinh đẹp sẽ bị cô vợ miệng lưỡi sắc sảo mắng cho tơi bời. Ok à, cô tiểu thư giơ hai tay lên như thể xin thua, không muốn tranh cãi nữa, rồi ngồi im lặng như cũ. Dù mẹ có thực sự có ý định làm chuyện đó, bà ấy cũng không thể ép buộc chị được. Đáng lẽ ra phải như vậy, chị yêu, nhưng chị nên làm gì đó, một điều gì đó để khiến bà ấy không dám nghĩ, không dám làm những chuyện thô thiển như thế lặp lại nữa. Tức là, chị hiểu em không? Có hiểu không rằng điều chị cần làm là gì, ngoài việc một lòng một dạ với vợ mình? Phi Gia Cha bực bội đến mức muốn khóc, cô đã rất kiên nhẫn để duy trì cảm xúc của mình. Cô muốn đặt câu hỏi với người này, tại sao lại không nghĩ ra rằng nên làm gì trong tình huống đó? Tại sao lại chọn né tránh vấn đề, không bao giờ nghĩ đến việc giải quyết triệt để dù chỉ một lần? Bà già đó cả ngày chỉ biết gây chuyện. Khi kế hoạch bữa tối thất bại không thành, lại còn mất thời gian lái xe qua lại một cách vô ích. Hơn nữa bầu không khí giữa hai người lại căng thẳng. Phi Gia Cha khoanh tay hếch mặt, không thèm liếc nhìn cô chị xinh đẹp của mình. Suốt quãng đường, cuối cùng, cặp vợ đã làm việc mệt mỏi cả ngày, chưa ăn uống gì, buộc phải ghé vào một nhà hàng nào đó để lấp đầy bụng, dù người kia vẫn giữ vẻ mặt sưng xỉa như cũ. Jun thở dài một cách mệt mỏi, chỉ còn một chút nữa thôi là cô ấy sẽ có những khoảnh khắc tốt đẹp, nhưng điều Jun mong chờ lại vụt mất, tan biến trong chớp mắt. Ăn cơm thôi em. Nói xong, cô ấy tháo dây an toàn và đưa thân hình mảnh mai của mình xuống xe. Người trẻ tuổi hơn nhìn vợ bằng khóe mắt rồi phá hơi ra ngoài, mong muốn giải tỏa tâm trạng bực bội. Chỉ một lát sau, cửa phía bên kia bỗng nhiên được mở. Cái bà chị già xinh đẹp mà làm gì cũng không làm cô thấy hài lòng kia cúi xuống, đưa một cái ánh mắt năn nỉ khiến cô mềm lòng, đồng thời còn cất giọng dịu dàng thuyết phục cô, buộc cô phải làm theo, ăn cơm cùng nhau nha. Cơn bực bội vẫn còn đó, nhưng người phụ nữ đang cúi sát mặt lại, lúc này quá xinh đẹp đến mức cô không thể giữ được sự cứng rắn. Đó là một điều tốt mà Phi Gia Cha đã chọn, vợ cô xinh đẹp hoàn hảo. Dù cô nữ luật sư giỏi giang có làm gì không như ý đi nữa, thì ít nhất khuôn mặt của chị ấy cũng khiến cô dễ chịu, thư thái mỗi khi liếc nhìn. Đi thì đi ạ. Ngay khi nghe thấy vậy, Jun mỉm cười rạng rỡ nhắm cả mắt lại ngay lập tức. Chỉ một giây sau đó, chị nhào đến gần cô gái xinh đẹp, tâm trạng còn thất thường hơn. Bàn tay chị vươn tới tháo dây an toàn cho vợ một cách hăm hở. Người đang ngồi yên vô tình nín thở trong chốc lát, khi khuôn mặt xinh đẹp mà cô vô cùng ngưỡng mộ và yêu thích chỉ còn cách một gang tay. Nong Nin, chị gọi tên cô em khẽ khàng, đồng thời nhìn vào mắt cô. Chủ nhân cái tên ngồi im lặng, không đáp lời, nhưng thể hiện rằng đang chờ đợi lắng nghe. Chị xin lỗi nhé, chị hiểu rằng điều mẹ làm thật tệ. Nếu thử gia đình Nong Nin làm như thế này, chị cũng sẽ không hài lòng đâu. Suốt quãng đường, Jun nghĩ mãi về chuyện này. Lý do chị chưa của trách mẹ là vì chị chưa thấy rõ mục đích của người lớn tuổi là gì. Việc mời con gái bạn đến nhà và gọi chị về, viện cớ muốn được đưa đi bệnh viện, nhưng lại đột ngột thay đổi ý định. Tất cả những điều này nhằm mục đích gì vẫn chưa thể kết luận được. Trên cương vị là người ở giữa, chị không muốn vội vàng nghĩ tiêu cực, và đó là lý do khiến Phi Gia Cha khó chịu nặng nề. Cô em tin tưởng tuyệt đối rằng mẹ vợ đang cố gắng tìm con dâu mới. Cô còn yêu cầu chị thử nghĩ đến lúc bản thân bị đối xử tương tự. Chị hiểu rằng điều đó thật tệ nếu mẹ chị có ý định làm những chuyện đó. Nhưng nếu bắt chị đi trách móc trong khi chưa có gì rõ ràng, Jun không muốn làm. Còn nếu chờ đợi cho đến khi mọi thứ rõ ràng, thì lại không kịp với cô tiểu thư xinh đẹp. Cô nữ luật sư cảm thấy khó xử và quá mệt mỏi với áp lực mà cô phải gánh chịu. Nếu thực sự hiểu, chị Jun phải làm gì đó với chuyện này.
Giọng cô em khẩn đặc, nhưng thông điệp muốn truyền đạt lại rất mạnh mẽ. Việc chị Jun luôn nhân nhượng như vậy khiến người kia được đà. Nếu không thích, không hài lòng, nhắc nhở em ngay được đấy. Ý em là, cả hành động của em và hành động của mẹ chị Jun. Jun gật đầu, vẫn nhìn chằm chằm vào đôi mắt đẹp của vợ không rời. Một số chuyện có lẽ khó khăn cho chị Jun, nhưng cũng có nhiều chuyện khó khăn cho em. Nếu nói cùng nhau sửa chữa thì phải thực sự sửa. Người lớn tuổi hơn gật đầu lặp lại một cách ngoan ngoãn, và hình ảnh đó trông thật đáng yêu đối với người đang nhìn. Chỉ trong tích tắc, Phi Gia Cha túm lấy cổ áo cô chị xinh đẹp, dùng lực kéo nhẹ rồi áp môi lên phần đó. Cảm giác ấm áp, mềm mại gọi lên sự mơ màng xuất hiện. Jun mở to mắt trong một giây rồi từ từ nhắm mắt lại, hít hà sự ngọt ngào mà cô vợ nhỏ của mình trao cho. Nụ hôn này ví như phần thưởng của người bắt đầu làm những điều được như ý vậy. Từ bữa tối lãng mạn thành quán dim sum, người nói ngồi chống cằm nhìn bữa tối bày đầy trên bàn, đồng thời liếc nhìn cô vợ lớn tuổi hơn đang mỉm cười ở phía đối diện. Tiện đường về nhà nên chị mới ghé vào. Không hỏi em một tiếng nào là em muốn ăn gì à? Xin lỗi vì đã tự ý quyết định nhé. Nhưng lúc đó tâm trạng nong ni như thế, chị sợ hỏi rồi bị em nổi cáu. Chị nói cứ như em xấu tính lắm vậy. Chúng ta từng ăn dim sum cùng nhau nhiều lần rồi. Chị chọn quán mà nong nin có thể ăn được. Phi Gia Cha nhéo mắt nhìn, vì dường như cô ấy còn điều muốn nói. Dù không phải là quán thường xuyên ăn, nhưng quán này cũng không tệ đâu. Chị từng ăn ở chi nhánh khác rồi. Cô tiểu thư khựng lại, cô cân nhắc kỹ lưỡng những gì cô vợ của mình nói, rồi cúi mặt nhìn xuống. Bởi vì quán mà họ thường xuyên ghé đến sang trọng và đắt hơn quán này gấp nhiều lần. Em ăn được hết mà. Cô đáp khẽ khàng mà không dám nhìn vào mắt chị. Tự dưng cô cảm thấy tồi tệ vô cùng. Hôm nay không tiện ạ. Giọng nói từ chối của ai đó bay vào tai người đang bước xuống cầu thang. Hai bàn chân vì thế dừng lại, không chịu bước tiếp như lẽ ra nó phải thế. Phi Gia Cha nhíu mày vừa nghi ngờ vừa ngạc nhiên. Người đang nói chuyện điện thoại với cô vợ là ai? Tại sao giọng điệu từ chối lời mời lại mang theo sự không hài lòng như vậy? Mẹ đang làm gì vậy à? Nhưng chỉ một lát sau, câu hỏi đã có câu trả lời. Người gọi điện làm phiền người yêu cô từ sáng sớm chính là bà mẹ vợ tinh danh đó. Nếu Jun nghĩ tiêu cực quá, con xin lỗi ạ. Nhưng nếu thực sự là như vậy, Jun yêu cầu mẹ dừng lại ngay từ bây giờ. Ngay khi nói lời chào, chiếc điện thoại di động được rút ra khỏi tai, chạm ngón tay lên màn hình để cúp máy mà không chần chừ. Phi Gia Cha đang lén nhìn thấy người lớn tuổi hơn thở dài, đồng thời xoa thái dương. Hình ảnh đó đã trở nên quá quen thuộc rồi. Mỗi khi có chuyện khó xử hay có vấn đề, cô ấy đều làm như vậy. Mà này, bà già đó gọi con gái ra gặp ai vậy? Chắc không phải con gái của bạn tên Melanie đâu nhỉ? Bởi vì nếu đúng là thế, cô sẵn sàng lái xe đi chửi cho tan nhà nát cửa ngay lập tức. Dám cả gan làm những chuyện vô lương tâm như thế này sao? Người tử tế nào lại làm như vậy chứ? Giấy đăng ký kết hôn của họ vẫn còn nguyên đó, nhưng bà già xảo quyệt lại cố gắng giới thiệu người phụ nữ mới cho con gái mình. Dù miệng nói chỉ muốn xây dựng tình bạn, nhưng Phi Gia Cha, người chưa bao giờ nhìn Kim Ca Môn bằng con mắt thiện ý, tuyệt đối không tin lời nói xuông đó. Có lẽ chỉ có cô nữ luật sư, người vẫn còn tôn trọng mẹ ruột, là không hề nghi ngờ về mục đích của việc làm người kết nối lần này mà thôi. Chị làm gì vậy? Dù đã nghe được một phần cuộc hội thoại và hiểu nhiều điều, nhưng cô lại vờ như không biết gì. Cô gái hỏi với ánh mắt tò mò, đồng thời tiến lại gần trước khi vòng hai tay qua cổ chị một cách lỏng lẻo. Còn người kia cũng đáp lại sự thân mật đó bằng cách vòng tay ôm lấy vòng eo mảnh khảnh của cô. Nói chuyện với mẹ, người trẻ tuổi hơn nhướng mày, bàn tay cô di chuyển xoa sau gáy chị. Cử chỉ đó khiến Jun chịu nói ra những gì vừa trò chuyện với mẹ mình. Mẹ rủ đi ăn ngoài. Hai người thôi sao? Bàn tay từng quanh quẩn ở sau gáy trượt xuống vai, vuốt ve chậm rãi. Đôi mắt ngọt ngào ngước lên nhìn vẻ đẹp hiện hữu trên khuôn mặt chị. Jun do dự, người ở giữa cố gắng cân nhắc kỹ lưỡng trước khi quyết định có nên tiết lộ cho cô em biết hay không, bởi vì nếu đối phương biết sự thật, chắc chắn cô ấy sẽ không hài lòng. Mẹ và con gái của bạn mẹ. Vừa nói xong, chị chăm chú nhìn sắc mặt của cô vợ trong vòng tay. Cô tiểu thư con nhà tài phiệt lặng đi một lúc, ánh mắt chợt lạnh nhạt. Và không lâu sau, bàn tay từng vuốt ve trên vai từ từ trượt xuống phía trước, dùng đầu ngón tay chạm vào logo theo tên thương hiệu áo phông trên ngực, rồi ngẩng lên nhìn chị và nói điều gì đó. Đừng vượt quá giới hạn nhé. Nếu chị Jun không nhắc nhở, em sẽ tự mình nhắc nhở. Cả giọng nói và ánh mắt đều đầy sự đe dọa. Jun vô tình nín thở. Chị gật đầu lia lịa. Như thể nếu thể hiện sự không nhiệt tình, cô tiểu thư nhà pha trà già sẽ lập tức dạy dỗ người lớn tuổi kia. Em muốn uống cà phê ạ? Để chị pha cho. Ngay khi cô em đổi chủ đề, chị cũng nhanh chóng thuận theo. Để người làm làm cũng được mà. Chị cho cô ấy về rồi. Phi Gia Cha ngạc nhiên. Cô im lặng và tự mình tìm kiếm lý do. Và rồi, câu trả lời cho việc chị cho người làm về từ sáng sớm đã được tiết lộ. Chị muốn ở riêng với vợ thôi. Cô ấy có làm phiền gì đâu. Cô gái lầm bầm than phiền, nhăn mũi lại. Còn người kia chỉ mỉm cười và siết chặt vòng tay hơn, khiến hai thân hình mảnh dẻ càng ôm sát lấy nhau. Phòng hờ ấy mà. Phòng hờ gì ạ? Chị đẹp. Cô chọc vào chóp mũi cao của cô chị xinh đẹp, nhưng đầu chờ đợi câu trả lời. Phòng hờ tụi mình là mấy chuyện không đứng đắn. Như thế sẽ không cần phải đề phòng. Không phải chị đang ấm chỉ cãi nhau tan nhà nát cửa đấy chứ. Ý chị là yêu nhau khắp nhà cơ. Jun nói một câu mang nhiều ẩn ý đồng thời mỉm cười tinh quái đáng ghét. Phi Gia Cha nhéo mắt nhìn rồi đánh vào vai chị một cái. Mặt thì ngây thơ, mắt thì trong veo, nhưng thật muốn bổ ra để coi trong đầu chị đang chứa cái gì không biết nữa. Cả hai cùng cười lớn.
Jun cúi xuống hôn má cô vợ nhỏ một cái thật to rồi từ từ nới lỏng vòng ôm, buông cô ra để cô ấy đi pha cà phê như đã nói. Đợi một lát nhé, chị sẽ mang cà phê lên, em ăn sáng luôn không? Dạ, nghe thấy lời đồng ý ngắn gọn đó, cô nữ luật sư giỏi giang, người hôm nay chuyển nghề làm nội trợ chăm sóc vợ, bước đi về phía nhà bếp. Phi Gia Cha đứng khoanh tay nhìn theo tấm lưng quyến rũ, mùi hương thơm trên người chị vẫn thoang thoảng nơi cánh mũi, vòng ôm vẫn lưu lại hơi ấm, những lời trêu ghẹo đi kèm với nụ cười và tiếng cười vẫn khắc sâu trong tâm trí. Cô nhớ những điều này, cứ như thể chúng đã biến mất trong một khoảng thời gian, nhưng giờ đã quay trở lại. Không thể nói là tốt như trước hay không, nhưng họ đang cố gắng hết sức để làm cho nó tốt nhất có thể. Tháng sau công ty có tiệc thường niên, cốc cà phê được đặt xuống sau khi câu nói kết thúc. Jun chú tâm lắng nghe điều cô em xinh đẹp chuẩn bị nói tiếp. Chị Dung có tham gia không à? Cô tiểu thư nhìn chằm chằm vào người phụ nữ mà cô yêu thương. Cô nhận thấy sự do dự trong đôi mắt đó. Nếu không muốn đi thì không cần đi ạ. Em chỉ hỏi thôi, nhưng kinh nghiệm cũ có lẽ vẫn còn rõ ràng trong ký ức. Nếu chị ấy từ chối thì cô hoàn toàn có thể hiểu được. Cả hai từng tham gia tiệc thường niên cùng nhau vài năm trước. Đêm hôm đó, Phi Gia Cha nói chuyện với rất nhiều người, hầu hết các chủ đề không thể tránh khỏi chuyện kinh doanh. Cô chị xinh đẹp đứng cạnh suốt, và chắc chắn chị đã nghe thấy mọi thứ, bao gồm cả những lời khinh miệt buông ra từ những người giàu có. Cô gái xinh đẹp không chịu khuất phục, không cho phép ai bắt nạt người của mình. Cô của trách những người vô lễ một cách không hề sợ hãi. Sau khi tan tiệc, cô xin lỗi vì đã đưa chị đi gặp những chuyện không hay. Jun chỉ đáp lại rằng không sao. Đêm đó, cả hai đã ân ái với nhau nồng cháy và kéo dài. Sáng hôm sau, mọi thứ quay trở lại trạng thái bình thường, như thể bữa tiệc vừa qua không hề gây ra vấn đề gì. Nhưng thực chất, cảm giác tồi tệ từ sự việc trong bữa tiệc năm đó đã tích tụ và chôn sâu trong lòng. Đi chứ, chị chưa từng đi tiệc công ty của Nong Nin mà. Không đi cũng được, cô em nói khẽ, nụ cười âu yếm từ người lớn tuổi hơn nở rộ trên khuôn mặt. Cô tiểu thư xinh đẹp đang cố gắng cải thiện bản thân. Cô ấy vừa quan tâm hơn vừa cẩn thận hơn, dù là hành động hay lời nói. Đi chứ, phòng có người nhăm nhe tán tỉnh con gái của chủ tịch Thanachai, chị còn có thể tuyên bố rằng cô ấy đã có vợ rồi. Chị vẫn khẳng định chắc chắn, đồng thời cố ý trêu chọc, lập tức nhận lại ánh mắt liếc xéo từ người vừa được gọi là con gái chủ tịch Thanachai. Ai mà tán tỉnh em chứ, chúng ta đâu có lén lút kết hôn đâu. Có người không quan tâm đâu, em sẽ bảo người chuẩn bị trang phục cho chị nhé, sẽ gửi mẫu để chị chọn. Cảm ơn em giúp chị chọn nhé. Người hỏi có vẻ không tự tin lắm. Nong Nin cứ làm như trước đây là được rồi, đừng suy nghĩ nhiều đến mức này. Em sợ lỡ làm sai điều gì đó rồi chúng ta sẽ tan vỡ. Em thực sự sợ ạ. Cô không chỉ nói bằng giọng không chút sức lực, mà đôi mắt còn đỏ hoe như người sắp khóc. Jun cảm thấy có lỗi vì đã khiến cô vợ trẻ rơi vào tình huống lo lắng với mọi hành động. Đôi khi cô ấy trông không phải là chính mình chút nào. Việc cố gắng cẩn thận là điều đáng khen ngợi. Phi Gia Cha chịu thay đổi những phần mà cô nghĩ rằng không phù hợp và ảnh hưởng trực tiếp đến cảm xúc. Nhưng mặt khác, chị không chắc chắn rằng liệu người kia có cảm thấy thoải mái khi ở bên chị không, hay là luôn cảnh giác suốt. Tôi nghe nói Jun thường xuyên ghé công ty Nong Nin, lại còn nắm tay nhau đi trông ngọt ngào nữa. Giọng nói trầm ấm của người đàn ông lớn tuổi khiến người từng mải mê đan len phải dừng tay. Bà liếc nhìn sắc mặt người nói để tìm hiểu xem ý ông muốn truyền đạt gì. Khi mà việc cặp vợ đó nắm tay hay khoác tay nhau đi là chuyện xảy ra bình thường, chẳng có gì đáng ngạc nhiên cả. Mặc dù chưa ai biết về kế hoạch ly hôn của cặp đôi cơm chưa chín gạo chưa thành, nhưng họ vẫn thể hiện là yêu nhau thắm thiết suốt. Không lạ sao? Trước mặt người khác, chúng nó vẫn là một cặp vợ vợ yêu nhau mà. Người vợ lắc đầu trong khi nhắc nhở sự thật. Bà không muốn nghĩ đến mức họ quay lại hòa giải với nhau, vì dường như không có dấu hiệu nào như vậy. Lần gần nhất các hai nói chuyện với con gái, đứa trẻ đáng yêu đó đau khổ đến mức khó có thể lành lại trong một sớm một chiều. Bà tin rằng những hình ảnh ngọt ngào được phơi bày ra trước mắt người ngoài chỉ là một màn kịch để che đậy sự rạn nứt mà thôi. Điều đó đúng, nhưng tại sao Jun lại thường xuyên đến văn phòng con gái chúng ta, và con gái chúng ta cũng thường xuyên đến văn phòng Jun như vậy? Anh mua thông tin từ thư ký của con à? Hỏi vu vơ một chút thôi, mua gì chứ? Người chồng phủ nhận lời buộc tội và còn chữa lời lớn tiếng. Cả ngày của vị giám đốc công ty lớn này, ngoài việc làm việc ra, con phải theo dõi tình hình của con gái và con dâu. Nhưng đúng như người ta nói, Jun là cô con dâu được yêu thích. Các khai nhớ rõ ánh mắt ngưỡng mộ mà Thanachai dành cho người yêu của con gái mình suốt bao nhiêu năm. Người đàn ông này rất quý cô nữ luật sư mà người em trai phần nhất của ông luôn khoe khoang về tài năng không ngớt lời. Rồi sao à? Anh nghĩ hai đứa nó hòa giải rồi sao? Không chắc, hay là mời chúng về ăn cơm ở nhà đi. Đã lâu rồi không ăn cơm cùng nhau. Thường thì phải đến mỗi tuần, nhưng dạo này bận rộn một chút là biến mất luôn, mấy đứa trẻ này. Theo truyền thống của gia đình Fachaza, họ sẽ ngồi ăn tối cùng nhau một ngày mỗi tuần. Nhưng dạo này, đám trẻ tuổi đi làm, lập nghiệp này có vẻ đặc biệt bận rộn. Đặc biệt là cô con gái út, không chỉ bận rộn với công việc mà cuộc sống hôn nhân cũng bận rộn không kém. Nhưng chuyện sau thì hướng đến rắc rối nhiều hơn. Vì thế, những buổi gặp gỡ đã thưa thớt đi. Muốn biết phương hướng mối quan hệ của cặp vợ chồng đang chờ ngày ly hôn này, ông nghĩ việc mời họ đến ăn tối cùng nhau có lẽ là lựa chọn tốt để có thời gian trò chuyện và lén quan sát hành động của họ. Anh cứ thử mời xem sao ạ. Ý định của những người lớn tuổi đã thành công tốt đẹp. Jun và Phi Gia Cha đồng ý dễ dàng. Về phần Nai, anh cũng hứa sẽ về nhà sớm nhất có thể. Chàng trai lý giải rằng anh nhớ cô em gái vô cùng. Tuy quanh quẩn trong cùng một khu vực nhưng lại ít khi gặp mặt.
Đây được coi là một cơ hội tốt. Hơn nữa, anh còn có thời gian thưởng thức một loại đồ uống nào đó cùng nhau, vừa trò chuyện phiếm, dù có ai đó mà anh không mua đến cùng. Chị có uống không à? Để em lái xe cho. Công chúa của gia đình cất lời hỏi với giọng nhẹ nhàng, ngọt ngào. Người kia gật đầu và đưa tay nhận ly rượu vàng nhấp một ngụm. Không chỉ vậy, chị còn mỉm cười với vợ đến mức cong cả mắt. Ăn cái này không? Chị bóc cho. Chỉ một lát sau, Jun chủ động hỏi lại. Sau khi nhận được sự đồng ý, đôi tay chị tỉ mỉ lột tôm, bóc cá cho cô. Cẩn thận nóng nhé. Cô tiểu thư đẩy bát súp nóng đến trước mặt người ngồi bên cạnh, đồng thời không quên nhắc nhở một cách dễ nghe. Ai nghe thấy chắc cũng muốn thổi súp nguội rồi mới đưa vào miệng. Cay không? Chị gạt ớt ra cho em nhé. Phần lớn thức ăn không có vị cay, vì người làm đã luôn để ý đến cô con gái út của gia đình. Tuy nhiên, cô nữ luật sư xinh đẹp vẫn cẩn thận gạt tót ra với thái độ hết lòng. Cặp vợ vợ quan tâm chăm sóc lẫn nhau, luân phiên hỏi han và trả lời như thế. Bầu không khí chung đã cải thiện hơn rất nhiều. Ba người còn lại trên bàn ăn theo dõi tình hình sát sao. Thanachai, Kakhai và Nai đều lén nhìn hành động của hai người không rời mắt. Điều gì đã xảy ra với cặp vợ chờ ngày ly hôn này vậy? Chắc chắn đó là câu hỏi lơ lửng trong đầu các thành viên gia đình Fachaza, có tin tốt nào mà bọn ta chưa biết không nên? Chính Thanachai là người không thể kiên nhẫn giữ sự tò mò lại được nữa. Việc thể hiện tình yêu thương trước mặt người khác là điều họ làm thường xuyên, nhưng hiện tại chỉ có người trong gia đình và họ đang ở trong nhà, không đi đâu cả. Thế nhưng cả hai lại không hề có hành động lạnh nhạt như trước đây. Điều đó trở thành chuyện đáng ngạc nhiên đối với mọi người. Nhưng không ai dám hỏi, ngay cả người con trai cả, người thường biết chuyện của cô em gái yêu quý sớm nhất, cũng không hé môi nói lời nào. Phi Gia Cha khựng lại rồi nhìn cha, mẹ và anh trai. Sau đó, cô hít sâu một hơi, từ từ thở ra trước khi ngồi thẳng lưng hơn. Có thể là tin tốt, hoặc có thể là chuyện không biết có thực sự tốt hay không. Sự im lặng bao trùm, những người đang ngồi đây dường như nín thở, sợ rằng sẽ làm phiền sự tập trung của người chuẩn bị nói ra chuyện quan trọng. Con và chị Jun định thử thay đổi những thói hư tật xấu của mình. Tất cả thành viên mở to mắt, sự vui mừng khôn xiết thể hiện rõ qua ánh mắt và nụ cười. Thanachai quay sang nhìn Jun, ông nhận lại được một nụ cười mỏng và cái cúi đầu nhẹ. Kakhai nhìn mặt con gái rồi mỉm cười rạng rỡ hơn bao giờ hết. Con chàng trai không ưa cô em dâu của mình cũng phải cúi mặt lén cười hài lòng. Mọi người đều biết cô bé út của gia đình yêu vợ mình đến mức nào. Họ thậm chí không muốn nghĩ đến ngày Phi Gia Cha ký giấy tờ chấm dứt tình trạng hôn nhân. Chỉ riêng việc bị đề nghị chia tay thôi, cô bé đã tệ hại và rượu dã rồi. Nếu ngày đó thực sự đến, chắc chắn mức độ tồi tệ sẽ tăng lên gấp nhiều lần. Thế còn chuyện mẹ Jun thì sao? Vấn đề mà hai người lớn có thể không muốn chạm vào vì nhiều lý do đã được chàng trai yêu thương em gái hơn tất cả mọi thứ nói ra thẳng thắn, không vòng vo. Điều đó khiến công chúa của gia đình quay sang nhìn anh ngay lập tức. Trong khi đó, người được kỳ vọng sẽ đưa ra hướng giải quyết vấn đề đó lại im lặng. Anh Nai, cô tiểu thư gọi tên anh trai bằng giọng nhẹ nhàng, không phải gọi để mắng hay ngăn cản, mà chỉ muốn phát tín hiệu để đối phương bình tĩnh lại. Khi họ ở riêng với nhau, việc chỉ trích, của trách bà già kia, Phi Gia Cha làm mà không hề suy nghĩ. Nhưng khi ở trước mặt gia đình, cô lại cực kỳ cẩn trọng. Cô không muốn Jun bị dồn vào chân tường, vì cô biết rõ người bên cạnh không có sự dứt khoát trong vấn đề này. Vì thế, câu trả lời mà Nai cần là điều khó khăn để cô chị xinh đẹp có thể đưa ra ngay lập tức. Anh chỉ hỏi thôi. Vấn đề của hai người có thể nói chuyện và thỏa thuận với nhau, nhưng đừng quên rằng vấn đề lớn khác là gì. Người thừa kế lớn nhất của gia tộc Fachaza là một chàng trai vui vẻ, thái độ thân thiện. Trước đây, anh và Jun từng có mối quan hệ tốt với nhau. Nai luôn nghĩ rằng em gái yêu ai, chọn ai, anh đều sẵn lòng chào đón. Nhưng không lâu trước đây, có một lý do khiến những niềm vui đó lụi tàn. Ngày anh phải nhìn cô em gái bé bỏng mà anh luôn chăm sóc khóc lóc thảm thiết, ngày đó chàng trai đã thay đổi thái độ như một người khác. Anh hiểu rằng Jun khó khăn trong việc hành động, vì đó cũng là mẹ Jun, nhưng Nong Nin cũng không nên bị đối xử thiếu tôn trọng như thế. Anh Nai đủ rồi ạ, xin lỗi vì đã không chăm sóc Nong Nin tốt, sau này chị sẽ chăm sóc em ấy tốt hơn. Người cúi đầu nhận lỗi xin lỗi bằng giọng khẽ khàng và bắt đầu nói kiên quyết hơn khi hứa trước mặt gia đình của vợ. Chị biết rằng nếu lần này vẫn không thể mang lại hạnh phúc cho công chúa của gia đình, thì đó có thể là lần cuối cùng chị được đón nhận từ gia đình này. Jun cúi đầu xuống một chút. Cô gái không thể phân biệt rõ ràng mình đang cảm thấy thế nào, lo lắng, xấu hổ, đau lòng hay tội lỗi, mọi thứ dường như trộn lẫn vào nhau. Chị không muốn nghĩ như vậy, nhưng dường như chị đang nhận áp lực từ mọi phía. Chị mệt mỏi quá, nhưng khi trái tim nặng trĩu như bị đá đè, một cảm giác ấm áp trên mu bàn tay chợt xảy ra. Người đang chìm sâu vào thung lũng vực thẳm đen tối quay sang nhìn nửa khuôn mặt xinh đẹp của người phụ nữ ngồi bên cạnh. Phi Gia Cha đã nắm lấy tay chị, cô em dùng ngón tay cái xoa nhẹ lên da và bảo vệ chị một cách dũng cảm. Em xin phép tự mình giải quyết chuyện gia đình. Em xin phép tự mình quyết định. Ba, mẹ, anh Nai có thể đứng ngoài ủng hộ được không ạ? Những kỳ vọng, những áp lực mà chị Jun phải gánh chịu, xin hãy để nó chỉ đến từ một mình con thôi. Đây không phải là một lời ra lệnh, mà cô chỉ cầu xin bằng giọng nhẹ nhàng, ánh mắt van nài. Cô cầu xin ba người họ chỉ nên quan sát, cổ vũ và không can thiệp áp lực vào bằng bất cứ phương pháp nào. Phi Gia Cha muốn xây dựng nền móng gia đình vững chắc. Cô và Jun nên có sự cảm thông, có giao tiếp tốt và sẵn sàng nắm tay nhau vượt qua mọi vấn đề.
Cho dù vấn đề mẹ vợ, nàng dâu đã khiến nhiều gia đình rạn nứt, nhưng cô gái vô cùng hy vọng rằng gia đình cô, được xây dựng cùng cô chị xinh đẹp, sẽ vượt qua được chướng ngại vật lớn như thế này. Hiểu rồi, cô em gái của anh xứng đáng có vợ thật. Nai giơ hai tay lên ra hiệu xin hàng, đồng thời không quên trêu chọc cô em gái công chúa của gia đình. Cô em liếc nhìn anh trai, sau đó quay sang nhìn cha mẹ. Họ mỉm cười nhân hậu và gật đầu. Đó được xem là sự đồng ý làm theo lời thỉnh cầu của cô. Jun nuốt nước bọt một cách khó khăn xuống cổ họng. Sự tôn trọng mà họ dành cho nhau khiến chị thở không thông. Nong Ninh đáng lẽ phải sống cùng với người mà gia đình chào đón nồng hậu, chứ không phải gia đình chỉ biết chỉ trích, mắng nhiếc cô ấy như thể cô ấy không phải là người. Nhưng khi cô em đã chọn rồi, cô ấy cảm thấy không nên chìm đắm trong nỗi hổ thẹn. Cô ấy nên đáp lại tình yêu, sự hy sinh rất nhiều của đối phương bằng cách cố gắng xây dựng một gia đình vững chắc và ấm áp cùng nhau. Hết phần 4, đừng quên nhấn thích và theo dõi để đón chờ phần 5 của câu chuyện nhé.